Hôm nay là kỷ niệm 10 năm ngày cưới của cô gái xinh đẹp tiểu thư Đài Cát kia. Vì có hiếu với trai mà cô từ bỏ cả gia đình để đến bên người mình yêu, ai dè tên này lại là một kẻ rất ố dề. Vào buổi kỷ niệm ngày cưới mà thản nhiên ngoại tình với Tiểu Tam là bạn của vợ, đã vậy cảnh này còn bị chính thất chứng kiến. Không chịu nổi sự căm phẫn này, nữ chính đã quyết định quyên sinh với lòng biển cả. Nào ngờ vào giây phút uất hận của cuộc đời cô lại trao đổi linh hồn mình với Tiểu Tam đê tiện kia. Cô gái này là nữ biên kịch Gia Kỳ, để chiều lòng nhà sản xuất và độc giả của mình. Cô đã bắt đầu suy nghĩ ra một kịch bản ảo Malazada về cuộc tình tay bốn. Trong đó các nhân vật chính bao gồm Ninh Mạc Thần là cô chủ tiệm trang sức Ninh Mỹ quyền quý và đã đính hôn với nhà thiết kế hàng đầu thế giới là Tô Du. Diệp Vân Khải là một thiếu niên điển trai, cần cù bù siêng năng, nên đã cưới được người tiểu thư Đài Cát là Bạch Lê, con gái của trang sức Thần Vân. Từ đó anh ta cũng ở một cương vị khác. Bạch Lê hạnh phúc tổ chức kỷ niệm 10 năm ngày cưới. Tô Du nghe tin người đàn chị khóa trên của mình cưới, thì lập tức diện đồ sang xịn cùng cô bạn gái xinh đẹp từ nước ngoài trở về để tham dự. Bạch Lê bất ngờ gặp lại người đàn em thân thiết sau nhiều năm biệt tích. Diệp Vân Khải đến chào hỏi, anh nhận ra Tô Du là ông chủ của thương hiệu trang sức quốc tế hàng đầu. Ninh Mạc Thần cũng đến tìm người bạn trai của mình. Vân Khải giới thiệu cho vợ mình biết cô ấy là bà chủ trang sức Ninh Mỹ, cũng là đối tác của công ty họ. Dân chúng bắt xôn xao bàn luận cho rằng Mạc Thần đính hôn với Tô Du để củng cố địa vị ở nhà họ Ninh. Còn Bạch Lê là con gái của nhà thiết kế nổi tiếng lão làng, ấy vậy mà lại từ bỏ gia đình mình để cưới một kẻ chân ướt chân ráo không tài không địa vị như Vân Khải. Mạc Thần lén lút nhắn tin kêu Vân Khải đi theo mình, rồi cô ta bắt đầu lộ diện mạo hồ ly của mình. Cô kéo anh ta vào phòng trang điểm, Vân Khải lao vào như một con thú săn mồi âu yếm với Tiểu Tam. Người vợ anh ta bên ngoài nhận được định vị liền chạy đi tìm chồng. Hé mở cánh cửa, cô chớp lặng khi thấy Vân Khải đang ân ân ái ái cùng người phụ nữ khác. Bố đẻ và mẹ kế của Mạc Thần cũng đến tham dự. Xong việc Vân Khải dặn Mạc Thần lôi kéo Tô Du giúp anh, bởi ai chẳng muốn kết thân với nhà thiết kế hàng đầu thế giới. Dù Mạc Thần cao tay đính hôn với anh ta ở Mỹ, nhưng Vân Khải tin mình có thể có được người yêu của người khác, thứ mà Tô Du không thể níu giữ. Buổi lễ chính thức bắt đầu, Bạch Lê khoác tay chồng tiến vào lễ đường. Cô nhìn lại đoạn phim kỷ niệm với chồng mình mà lòng đau như cắt. Vân Khải cảm ơn vợ đã bên mình 10 năm qua và hãy cùng nhau tiến tới thêm nhiều lần 10 năm như thế nữa. Bạch Lê cảm ơn mọi người đã đến tham dự. Cô định nói ra sự thật động trời của người chồng tàn độc này, thì bất ngờ Tiểu Tam Mạc Thần đốt cháy chiếc bánh kem để phá hỏng buổi lễ. Đối diện với nhân tình của chồng, Bạch Lê chất vấn cô ta đã đính hôn với Tô Du tại sao còn cướp chồng của mình. Mạc Thần cho biết đã cố tình gửi định vị cho Bạch Lê để xem người dịu dàng như cô sẽ cảm thấy thế nào. Bạch Lê cảm thấy Mạc Thần đáng thương vì dù cho chia tay với Vân Khải thì hai vợ chồng cũng đã có khoảng thời gian thật lòng bên nhau. Còn đối với người phụ nữ xinh đẹp như Mạc Thần đây thì vốn chẳng có ai chân thành ở bên mà chỉ toàn đến vì sắc. Gặp Tô Du, Mạc Thần khoe rằng Vân Khải đã ngoại tình với mình. Bạch Lê chỉ biết gào thét trong tột cùng của sự đau khổ, còn Mạc Thần thì tươi cười cho rằng đây là chiến thắng. Trong cơn giận dữ không thể kiểm soát được mình, nữ chính quyết đem mình gieo xuống lòng sâu biển cả. Một bàn tay bất ngờ đẩy Mạc Thần xuống nước. Trong làn nước đầy huyền ảo kia, họ vô tình hoán đổi linh hồn cho nhau. Bạch Lê mơ thấy mình gặp một người giống hệt bản thân. Choàng mắt tỉnh dậy, cô hốt hoảng khi xung quanh toàn người xa lạ. Cô vào soi gương sợ hãi, nhìn thấy gương mặt của Mạc Thần, cô lảo đảo bỏ chạy. Nghe y tá nói số phòng của Bạch Lê, cô vội vàng tìm đến. Gặp Vân Khải, cô trách anh ta tại sao lừa dối mình. Vân Khải vội thanh minh ở chốn đông người này. Anh không dám đến tìm Mạc Thần trước và anh ta lại cảm thấy rằng ông trời đang tác thành cho họ khi để Bạch Lê bất tỉnh. Thấy Mạc Thần nổi điên mắng chửi, Vân Khải tức giận cho rằng cô yêu Tô Du mất rồi. Bạch Lê tức giận bỏ chạy thì gặp bạn thân, cô chạy ra nhận, nhưng bị cha đánh trả vì cướp chồng của người bạn thân mình. Vừa tỉnh dậy cô đã nghe Tô Du trách mắng mình chen chân vào hạnh phúc của người khác. Định nói thật với Tô Du, nhưng mỗi khi cô nhận mình là Bạch Lê thì dường như không thể cất thành lời. Tô Du xin Mạc Thần diễn càng khiến anh thấy ghê tởm. Bạch Lê nhận ra mỗi lần muốn nhận thân phận thì linh hồn lại có biến chuyển không thể làm gì được. Cô nghĩ rằng phải chăng liên quan đến thân xác đang hôn mê của mình. Vừa ra cổng bệnh viện, tài xế riêng của Mạc Thần đến đón cô về. Tô Du đã ngồi đợi cô ở nhà, anh nói không an tâm để cô một mình. Ghé sát tai Tô Du thì thầm nhắc Mạc Thần phá hỏng mọi chuyện. Anh bất ngờ hôn rồi đưa cô lên phòng, đóng chặt cửa phòng. Tô Du hỏi cô định giả mất trí nhớ sao? Anh nhắc cô nhớ chúng ta chỉ đính hôn giả. Cô dây dưa với ai chẳng liên quan đến tôi, nhưng cô không nên làm tổn thương Bạch Lê. Thấy cô vẫn không hiểu chuyện gì, Tô Du nói sẽ ngủ ở phòng bên một tối vì đã hứa với bố mẹ. Mạc Thần nhìn vào gương, thấy gương mặt của Bạch Lê, người mà cô căm hận đến mức muốn hủy dung nhan của cô ta nhưng lại không nỡ. Sáng sớm, Tô Du đã chuẩn bị bữa sáng cho Mạc Thần. Cô ngỏ ý muốn đến bệnh viện thăm Bạch Lê, nhưng Tô Du tức giận đập bàn và lấy cớ lau miệng cho cô để thì thầm cảnh cáo cô tránh xa đàn chị của mình. Khi nghe Mạc Thần vẫn kiên trì muốn đi, Tô Du đồng ý sẽ đưa cô đến đó. Trên xe, Mạc Thần hỏi Tô Du về việc hai người đã đính hôn từ bao giờ. Anh cho biết họ đã đính hôn 1 tháng trước và giao hẹn không can thiệp vào cuộc sống của nhau. Nhưng nếu Bạch Lê gặp bất trắc, anh nhất định không tha cho cô. Khi đến bệnh viện, Vân Khải đang trả lời phỏng vấn, khẳng định dù phải vét sạch tiền bạc để chạy chữa, anh cũng sẽ đợi vợ tỉnh lại để cùng thiết kế trang sức. Thấy Mạc Thần tức giận, Tô Du cho rằng cô đang giả tạo. Vân Khải ngỏ ý hợp tác thiết kế với Tô Du, tin rằng Bạch Lê sẽ rất vui nếu Tô Du thiết kế trang sức cho Thần Vân. Nghe Tô Du nói muốn thăm đàn chị, Vân Khải gọi Mạc Thần ra nói chuyện và yêu cầu cô ngừng diễn. Trong lúc đó, Tô Du nhớ lại lần đầu tiên anh gặp Bạch Lê và ước mình về sớm hơn để cứu cô.
Mạc Thần nhận được điện thoại từ em gái cùng cha khác mẹ là Mạc Tịch, con của Trần Lăng, vợ thứ hai của bố. Mạc Thần dặn em gái phải lễ phép với cô vì cô đã đính ước với Tô Du. Khi Mạc Thần gọi mẹ của Mạc Tịch, cô ta tỏ ra khinh thường và gọi cô là chị gái. Trần Lăng vui vẻ dò hỏi về chuyện Mạc Thần kết hôn với Tô Du, và Mạc Thần cho biết chưa tính đến chuyện đó. Khi xuống chào bố, ông Hùng nhắc nhở con gái phải bám lấy Tô Du, vì chỉ có cậu ấy mới có thể cứu được trang sức Ninh Mỹ khỏi giai đoạn thoái trào. Khi Vân Khải đến tìm ông Hùng, Mạc Thần muốn đi cùng. Vân Khải cho biết sau bài phỏng vấn, doanh thu của Thần Vân tăng mạnh và ngỏ ý hợp tác với trang sức Ninh Mỹ. Tuy nhiên, ông Hùng cho rằng sản phẩm của Thần Vân thuộc nhóm tiêu dùng nhanh, không cùng cái tầm với Ninh Mỹ. Vân Khải tiết lộ rằng bậc thầy điêu khắc ngọc sẽ hợp tác với Thần Vân. Ông Hùng hẹn Vân Khải mời được nghệ nhân Phùng rồi hãy đến tìm mình. Riêng với Mạc Thần, Vân Khải cho biết nghệ nhân Phùng rất thân với Bạch Lê. Nhìn thấy anh săn sóc Bạch Lê nằm trên giường bệnh, ông ấy cảm động dặn gặp khó khăn thì nhờ ông giúp. Mạc Thần chất vấn Vân Khải lợi dụng vợ mình còn không tha cho bạn của cô ấy. Nghĩ Mạc Thần muốn vứt bỏ mình vì Tô Du, Vân Khải khẳng định anh mới là sự lựa chọn thông minh của cô. Mạc Thần buồn bã hỏi Tô Du, tất cả tình cảm đều giả dối sao? Liệu sự quan tâm của anh dành cho Bạch Lê có chân thành không? Nghe anh nói không liên quan đến cô, Mạc Thần lặng lẽ lên phòng. Cô nhận được tin nhắn từ Vân Khải. Anh ta gửi một loạt ảnh thân mật giữa họ. Cô sợ hãi nhìn ra bóng dáng của Mạc Thần. Giọng nói cô ta văng vẳng bên tai khiến tâm trí Bạch Lê sợ hãi. Tô Du chuẩn bị bữa sáng cho Mạc Thần, anh thì thầm nhắc cô phấn chấn lên trước mặt ống kính đang quay lén. Nhận được định vị của Vân Khải, cô quyết định tìm hiểu họ đã giở trò gì sau lưng mình. Tránh để Vân Khải nghi ngờ, cô cho biết sau khi gặp tai nạn đã quên nhiều chuyện. Nghe anh ta nói đây là điểm hẹn hò với Mạc Thần, cô nhớ mình từng rủ Vân Khải đến đây nhân dịp kỷ niệm 1 năm ngày cưới. Anh lấy cớ mới khởi nghiệp, còn khó khăn nên tiết kiệm. Cô căm hận bản thân từ bỏ sự nghiệp đắn đo từng đồng từng cắt, trong khi anh ta hào phóng chi tiền cho Tiểu Tam ở bên ngoài. Vân Khải vui mừng vì vợ hôn mê bất tỉnh không còn cản trở. Anh đến với Mạc Thần, cô tức giận tuyên bố sẽ chấm dứt với anh ta. Vân Khải vội tặng cô chiếc nhẫn do anh tự thiết kế. Cô run rẩy nhận ra đó chính là tác phẩm đầu tiên của mình cô tặng Vân Khải để chứng giám cho tình yêu dành cho anh. Vân Khải an ủi cô, anh ta nói chỉ cần từ bỏ quyền giám hộ thì bệnh viện sẽ chấm dứt việc điều trị cho Bạch Lê. Đợi sau khi hợp tác với nghệ nhân Phùng, anh sẽ vượt qua Tô Du cướp lấy công ty của anh ta để làm quà cầu hôn Mạc Thần. Bạch Lê chỉ là kẻ ngu ngốc, còn em mới là tình yêu của anh. Nghe lời này cô căm phẫn cắn anh ta rồi bỏ chạy. Đối diện với sự giả dối đến ghê tởm của Diệp Vân Khải, cô ném chiếc nhẫn xuống sông để chấm dứt thứ tình nghĩa vợ chồng không đáng một xu. Nằm mơ Mạc Thần đòi lại thân xác, cô nghĩ phải nhanh tìm ra cách hoán đổi lại cơ thể. Cô đến quán cà phê của bạn thân, trà đổ ly cà phê ngay trước mặt Mạc Thần. Cô nói Mạc Thần đừng vui sớm vì Bạch Lê tốt bụng nhất định sẽ tỉnh lại. Mạc Thần không trách trà, cô lặng lẽ rời đi. Trà nhìn thấy hộp quà đựng chiếc cốc do Bạch Lê thiết kế dự định làm xong sẽ tặng sinh nhật mình. Bạch Lê đến tìm bác sĩ tâm lý để điều tra về Mạc Thần, cô lấy cớ do tai nạn nên nhiều ký ức trở nên mơ hồ. Bành Vũ nhắc lại tuổi thơ của Mạc Thần chịu nhiều tổn thương. Sau khi ly hôn, bố cô vội cưới vợ mới. Mẹ kế thường xuyên ngược đãi Mạc Thần, cô từng nói với bố điều này nhưng ông ta dường nữ đã bị mê hoặc bởi người mới. Từ đó cô mắc chứng khao khát đàn ông để thử tấm chân tình của họ. Bạch Lê quyết định sẽ hóa thân thành Mạc Thần để thuyết phục Vân Khải đừng từ bỏ cơ thể của cô. Trong bệnh viện cô sẽ dùng bàn tay của Mạc Thần để hủy diệt Vân Khải để ngăn anh ta hợp tác với nghệ nhân Phùng. Cô đến nhờ Tô Du đúng lúc anh đang làm việc, nhìn chiếc vòng mà Tô Du cầm cô nhớ anh từng kể đây là kỷ vật mà bố để lại. Nghe Tô Du khoe muốn khắc đôi thiên nga, Bạch Lê đoán anh định tỏ tình với ai đó. Cô nói sẽ nhờ bác Phùng điêu khắc giúp Tô Du. Anh ngạc nhiên khi Mạc Thần nhận ra tác phẩm của nghệ nhân Phùng. Cô cho biết Vân Khải định lợi dụng Bạch Lê để hợp tác với bác Phùng. Cô mong Tô Du có thể ngăn cản vì Vân Khải không đáng tin. Tô Du thấy Mạc Thần nực cười, anh cho rằng cô chơi chán Vân Khải nên lợi dụng mình đá anh ta đi. Anh sẽ không can thiệp vì Thần Vân có một nửa tâm huyết của Bạch Lê. Đợi Tô Du rời khỏi, cô lén vào văn phòng lấy chiếc vòng tay. Trò chuyện với Bạch Lê, Tô Du ước năm đó dũng cảm hơn một chút. Trước ngày tốt nghiệp anh muốn mang chiếc vòng tỏ tình với cô, nhưng sự hèn nhát đã cản bước chân của anh. Bạch Lê khoe mình đã đính hôn rồi, anh tận mắt chứng kiến cô ở bên Vân Khải. Dù không thể thay đổi quá khứ, nhưng Tô Du hứa sẽ bảo vệ Bạch Lê. Đợi Tô Du về, Mạc Thần nói Bạch Lê thật may mắn khi có người bạn như anh. Cô thắc mắc con người để đạt mục đích đôi khi phải làm việc bản thân chán ghét. Tô Du cho rằng con người không nên làm việc trái lương tâm. Mạc Thần chủ động hẹn gặp Vân Khải ở khách sạn. Cô nhắc anh ta nghệ nhân Phùng vì Bạch Lê mới có ý định hợp tác cho nên không được gây tổn hại đến Bạch Lê. Khi chưa xong chuyện bên này, Tô Du phát hiện mất chiếc vòng tay. Anh gọi điện chất vấn Mạc Thần, ai ngờ Mạc Thần dùng chiếc vòng để uy hiếp anh giúp mình đối phó với Vân Khải. Anh nhận được lời mời uống trà của Ninh Mạc Tịch. Bà mẹ kế dặn con gái chú ý thăm dò thái độ của Tô Du với Mạc Thần và nhà họ Ninh. Vân Khải hẹn Mạc Thần, anh ta khoe đã bàn bạc ổn thỏa với nghệ nhân Phùng. Nhìn Mạc Thần không vui, Vân Khải nảy sinh nghi ngờ. Bên này Mạc Tịch tặng Tô Du hộp mứt Việt quất. Cô ta thành công thăm dò khi Tô Du không biết Mạc Thần ghét ăn Việt quất. Anh thanh minh đàn ông đôi khi bỏ sót vài chi tiết nhỏ. Anh hỏi em vợ về sở thích của Mạc Thần. Cô cho biết chị mình thích rượu và kết giao với bạn khác giới. Nhiều người cho rằng Mạc Thần nắm thóp nên mới đính hôn được với anh. Tô Du thừa nhận Mạc Thần đe dọa anh không được bắt chuyện với cô gái khác. Sau khi hẹn Tô Du, Mạc Tịch về thăm chị gái. Cô ta khoe anh rể tìm mình còn hỏi nhiều chuyện như không biết gì về chị.
Đối mặt với nội bộ nhà họ Ninh còn nhận được tin nhắn báo chuẩn bị ký hợp đồng của Vân Khải. Mạc Thần nôn nóng hành động bắt đầu từ vợ của bác Phùng. Cô đến đăng ký lớp học vẽ nghệ thuật cà phê của bác gái Phùng. Nghe nhân viên nói bà không dạy nữa. Cô tâm sự rất hâm mộ bà khi nghe chuyện tình của vợ chồng bác Phùng bắt đầu từ ly cà phê. Bác gái Phùng lại gần nhận dạy cho Mạc Thần. Cô nhờ bà dạy mình pha một ly cà phê đặc biệt dành tặng cho chồng sắp cưới. Bác gái Phùng dặn Mạc Thần lần sau đến nhà mình học, tránh người khác nhìn thấy lại nói bà thiên vị. Tô Du đến tận nhà xin bác Phùng cơ hội nói chuyện, anh bất ngờ gặp Mạc Thần. Cô giới thiệu anh là bạn trai của mình, bác gái Phùng mời họ vào ăn điểm tâm. Bà kể rất tô duyên với Mạc Thần nên nhận cô là học viên. Bác Phùng hỏi Tô Du tìm mình vì chuyện gì. Nghe anh ngỏ ý hợp tác, ông từ chối vì đã đồng ý với Vân Khải. Dù biết anh ta sẽ làm ăn với trang sức Ninh Mỹ, ông vốn không thích, nhưng đó là việc duy nhất ông có thể làm cho Bạch Lê. Mạc Thần ngắt lời. Tô Du chuyển chủ đề sang bác gái bà Hạnh. Cô và Tô Du đến sự kiện do mình tổ chức vào ngày mai. Trên đường về, Mạc Thần xin lỗi vì hơi thân mật với Tô Du. Cô nói Tô Du diễn rất ăn ý, khi cô ra ám hiệu liền hiểu ngay. Tô Du hỏi Mạc Thần thực sự muốn báo thù Diệp Vân Khải sao? Cô khẳng định cùng chung mục tiêu với Tô Du, nếu anh đồng ý hợp tác thì mai đến bữa tiệc của bác gái Phùng. Mạc Tịch hẹn chị gái đến công ty, cô cho biết bố giao cho chị tiếp một vị khách quan trọng. Trong buổi họp đối tác nhận xét mẫu thiết kế mới của Ninh Mỹ dùng hoa lá hơi lỗi mốt. Mạc Thần phản biện, cô nói đó không phải lá cây mà là lông khổng tước. Mẫu dây chuyền hướng tới sự sang trọng như khổng tước xòe đuôi, là thương hiệu lâu năm. Ninh Mỹ coi trọng vẻ đẹp kín đáo thay vì khoe giàu theo trào lưu thị trường. Đối tác rất ưng với phần trình bày giải thuyết của Mạc Thần. Cô xin lỗi đã phá hỏng kế hoạch, muốn làm mình mất mặt của em gái. Cô khẳng định không tranh giành với Mạc Tịch nên cô ta đừng giở trò sau lưng mình. Bác sĩ liên hệ với Tô Du vì chồng của Bạch Lê gần đây không đến bệnh viện. Bên này Mạc Thần một mình đến gặp bác gái Phùng. Cô đem chiếc vòng bị gãy của Tô Du nhờ bác Phùng sửa giúp. Nhận ra tác phẩm điêu khắc của mình nên bác Phùng nhận lời. Nhưng Mạc Tịch bất ngờ xuất hiện, cô ta trách anh rể không đối tốt với chị mình. Cô ta còn ra tiếng cà khịa rằng anh rể còn không biết vợ sắp cưới ghét ăn Việt quất. Đúng lúc Tô Du đến, bác gái Phùng mời mọi người đến bàn trà. Nhìn vợ chồng bác Phùng tình cảm, Mạc Tịch thắc mắc chưa nhìn thấy anh chị mình gần gũi. Tô Du liền hôn má Mạc Thần để chứng minh. Bác gái Phùng khuyên Tô Du nên chủ động hôn dỗ bạn gái, chúng ta làm hòa nhé. Mạc Thần bất ngờ hôn môi Tô Du, anh đáp trả chẳng kém. Về nhà Tô Du cho biết sẽ hợp tác với Mạc Thần lật đổ Vân Khải vì Bạch Lê. Mạc Tịch gọi điện hẹn Mạc Thần tối mai đến vườn treo khách sạn. Cô ta đã mời được Tô Du cùng đến xem kịch hay. Thì ra Mạc Tịch đã mời một dàn người yêu cũ của Mạc Thần đến trước Tô Du. Họ vạch trần sự thật về Mạc Thần chuyên dụ dỗ và qua lại với nhiều đàn ông một lúc. Ba cô vợ đi đến ra sức mỉa mai Mạc Thần, cô chất vấn họ chỉ đổ tội lên đầu mình. Trong khi lũ đàn ông tồi mới là kẻ phản bội thấy Mạc Thần bị đánh, Tô Du liền bảo vệ cô. Với tư cách là chồng sắp cưới, anh cấm họ đến tìm bạn gái mình lần nữa. Mạc Thần cảm ơn Tô Du đã cứu giúp anh, nói giải vây cho cô để không ảnh hưởng đến chuyện hợp tác. Về nhà Mạc Thần sợ Tô Du phim giả tình thật, cô nhắn tin nhắc anh về mối quan hệ đồng minh giữa họ. Anh tự nhủ Mạc Thần chỉ là bước đệm để tiếp cận bố cô ta. Hôm sau Ninh Triệu Hùng gọi con gái về nhà, ông dặn Mạc Thần giục Tô Du ký hợp đồng với Ninh Mỹ. Mạc Tịch dắt chó khiến Mạc Thần giật mình, cô nhắc bố muốn hợp tác với Tô Du thì đừng để Mạc Tịch phá hoại tình cảm của mình. Trong lúc đó Tô Du đợi Mạc Thần để cùng đưa bác gái Phùng về thăm trường cũ. Anh như mất hồn trước một Mạc Thần dịu dàng, họ cùng thăm lại trường cũ. Mạc Thần nhẹ nhàng khoác tay Tô Du. Nhìn bóng lưng của cô, anh bất chợt nhớ về Bạch Lê. Bên này Mạc Tịch cảm thấy Mạc Thần rất lạ, năng lực làm việc thay đổi lại còn đột nhiên sợ chó. Cô ta quyết định đến bệnh viện mà Mạc Thần từng nằm để xem có bỏ sót manh mối gì không. Bác Phùng hỏi Mạc Thần tại sao chiếc vòng mình khắc cho Bạch Lê lại nằm trong tay của Tô Du. Cô cho biết Tô Du là đàn em thân thiết của Bạch Lê nên cô ấy mới nhờ bác giúp. Vì rất hiểu Bạch Lê nên Tô Du chưa từng lợi dụng quan hệ với cô ấy để nhờ bác Phùng. Vì Bạch Lê sẽ tôn trọng và không muốn áp đặt. Đến bệnh viện Mạc Tịch hỏi bác sĩ, bệnh nhân đuối nước có thể thay đổi khẩu vị hay tính cách không? Bác sĩ cho rằng đó cũng có thể là di chứng sau tai nạn. Trước khi về Mạc Thần mạo muội nhờ bác Phùng hủy hợp tác với Vân Khải. Theo cô, anh ta thay vì trân trọng tài nghệ thì chỉ lợi dụng bác để tiến vào trang sức Ninh Mỹ. Cô mong bác ủy quyền cho người thực sự hiểu được giá trị của kỹ nghệ truyền thống. Bác Phùng nói cũng đang muốn ủy quyền cho Vân Khải. Vì lúc đó quyết định hơi vội vàng, ông dặn Tô Du phải trân trọng Mạc Thần và mong chờ sự hợp tác với anh. Về nhà Mạc Thần đưa lại cho Tô Du chiếc vòng tay. Cô nói vì thấy anh không sửa được nên mới đem đi nhờ bác Phùng. Tô Du rất bất ngờ vì Mạc Thần không dùng thủ đoạn hèn hạ để thuyết phục bác Phùng. Cô đã cho anh thấy một nhân cách khác. Mạc Thần dặn Tô Du đừng dễ tin tưởng vì mắt thấy chưa chắc là thật. Tô Du đến trò chuyện với Bạch Lê, anh khẳng định sẽ hợp tác với Mạc Thần để xử lý những kẻ bắt nạt chị. Anh tặng chiếc vòng cho Bạch Lê để nó bầu bạn bên chị. Vân Khải nhận được điện thoại hủy ủy quyền của bác Phùng. Trong lúc đó Mạc Thần về nhà báo với bố rằng Tô Du đồng ý hợp tác với Ninh Mỹ. Ông bố khẳng định nếu Mạc Thần giúp Ninh Mỹ ký hợp đồng với Tô Du thì công ty luôn có vị trí cho cô. Vân Khải gọi Mạc Thần đến nhà anh ta khoe chuyện hợp tác với bác Phùng đổ bể do Tô Du. Anh ta cho rằng chính Mạc Thần đã giở trò sau lưng. Cô thanh minh nếu có bản lĩnh thuyết phục bác Phùng thì đã kêu ông ta hợp tác luôn với Ninh Mỹ. Vân Khải tâm sự bố Bạch Lê luôn khinh rẻ anh, thương cô ấy không thể ngẩng đầu trước mặt người nhà. Anh đã thể lập nghiệp để tất cả mọi người phải ngưỡng mộ cô ấy. Anh không thể nói với cô ấy chuyện mình phải luồn cúi thế nào. Ở bên ngoài cứ thế vợ chồng dần xa cách nhau.
Mạc Thần kêu Vân Khải đừng diễn nữa, chính anh mới là người muốn người đời ngưỡng mộ mình. Cô cho rằng Bạch Lê ngây thơ khi trước sẽ tin, nhưng giờ cô ấy chỉ coi anh là một thằng tồi bỉ ổi. Vân Khải trách Mạc Thần nhẫn tâm vứt bỏ mình vì vụt mất bác Phùng. Anh ta đây sẽ công khai chuyện Mạc Thần rửa tiền bằng công ty ma. Cô nhắc Vân Khải nhớ mình mới là cầu nối giúp anh ta tiếp cận công ty của bố mình, thậm chí thôn tính trang sức Ninh Mỹ. Chuyển cảnh trong bệnh viện, khi đến chăm sóc cho thân xác Bạch Lê nhìn thấy chiếc vòng của Tô Du. Đúng lúc Trà Trà đến thăm bạn, nhìn Trà Trà gầy đi cô dặn bạn uống ít cà phê thôi rồi lặng lẽ rời đi. Tô Du đến bệnh viện thăm Bạch Lê, đi ra thấy Mạc Thần. Trà Trà kêu anh quản lý bạn gái cho tốt đừng để cô ta đến hại Bạch Lê. Mạc Thần nhận được điện thoại của bố, dặn đưa Tô Du về ăn cơm. Ông bố Ninh nhắc con rể trao đổi chuyện hợp tác với Mạc Thần. Tô Du đề nghị sẽ tổ chức lễ ký kết và tiệc đính hôn cùng lúc. Do lúc trước đính hôn gấp bên Mỹ nên anh muốn bù đắp cho Mạc Thần. Mạc Tịch hỏi anh rể có bí quyết gì mà khiến chị mình thay tính đổi nết. Mạc Thần thừa nhận sau tai nạn đã quên nhiều chuyện, nhưng cô không muốn đào sâu quá khứ vì giờ đang sống rất hạnh phúc. Nghe mẹ con Mạc Tịch nhắc khéo chuyện ngỗ nghịch ngày trước của Mạc Thần, Tô Du ngắt lời, anh cho rằng người mang vẻ ngoài ương bướng không đáng sợ bằng kẻ khẩu Phật tâm xà. Anh trách Mạc Tịch đào sâu nỗi đau mất mẹ của chị, còn mẹ kế hà khắc với con. Mạc Thần xin bố đừng trách Tô Du lỡ lời vì anh ấy quan tâm con nên ác loạn. Ông bố không trách con rể, nghe ông ta kể về quá khứ hủy diệt tất cả đối thủ trên thương trường, mặt Tô Du liền biến sắc. Triệu Hùng ngỏ ý muốn gặp ông bà thông gia, nhưng Tô Du nói bố mẹ anh đều đã mất và xin phép đi vệ sinh. Tô Du lẻn vào phòng làm việc của ông ta, lo cho Tô Du. Mạc Thần đi tìm anh, nghe tiếng gọi của mẹ kế Mạc Thần vội xuống hôn anh để đánh lạc hướng. Tô Du buồn khi nhắc đến bố mẹ, Mạc Thần kể chuyện cười cho anh nghe. Cô đoán mục đích Tô Du đính hôn với mình là vì ông Ninh, vì ông ta không coi cô là con gái nên cô sẵn sàng giúp đỡ Tô Du. Anh kể nhà mình từng có tiệm trang sức, do bị hãm hại nên mất cửa hàng. Mẹ anh chạy theo người khác, bố bị người đời dè bỉu là gian thương nên đã tìm cách giải thoát bản thân. Vì trầm cảm anh đổi tên thi đỗ đại học, sau đó ra nước ngoài thăm ngàn. Anh nghe nói chứng cứ hãm hại nhà mình năm đó nằm trong tay Ninh Triệu Hùng. Thấy Mạc Thần dã tâm muốn kiểm soát nhà họ Ninh nên anh hợp tác với cô để hai bên cùng có lợi. Mạc Thần hỏi Tô Du, vì trả thù mà phải sống dưới lớp mặt nạ có đáng không? Mà nói người lại nghĩ đến mình thì cũng có khác là bao. Mạc Thần thở dài vì chính cô cũng đang sống trong sự giả dối, bản thân là ai cô còn chẳng biết. Mạc Thần khoác vai Tô Du đi vào lễ ký kết, Vân Khải đến chúc mừng cô. Anh ta bắt cô đi theo nếu không sẽ làm tới công chuyện. Đến chỗ kín, Vân Khải thẳng tay tát Mạc Thần, anh ta đã điều tra ra cô đã giúp Tô Du ký hợp đồng với bác Phùng. Nhìn có máy quay cô thừa nhận muốn khiến Vân Khải nếm mùi bị phản bội. Cô nhắc có máy quay đừng ngu mà ra tay, Mạc Thần cho biết Tô Du đã hợp tác với Ninh Mỹ, nên dù cô có rửa tiền thì bố vẫn tha thứ. Vân Khải xin lỗi vì yêu nên mới đe dọa để cô không rời bỏ mình. Mạc Thần cho rằng người anh ta cần xin lỗi là Bạch Lê. Tô Du đi tìm Mạc Thần, anh lén nghe thấy Vân Khải nói Mạc Thần dặn mình không từ bỏ quyền giám hộ với Bạch Lê để chi phối bác Phùng. Tô Du tức giận vì rơi vào bẫy của Mạc Thần, anh tuyên bố sẽ tạm dừng ký kết với trang sức Ninh Mỹ. Anh bỏ đi trước sự ngỡ ngàng của Mạc Thần và ông Hùng. Mạc Thần đuổi theo Tô Du, anh dọi đèn xe ô tô lao thẳng về phía Mạc Thần. Cô hỏi anh xảy ra chuyện gì, nhưng Tô Du chỉ ước mình chưa từng gặp Mạc Thần. Sáng sớm Tô Du đến bàn chuyện hợp tác với Vân Khải, anh đề nghị sẽ giúp Thần Vân bắt tay với Ninh Mỹ, với điều kiện Vân Khải chuyển quyền giám hộ Bạch Lê cho người bác của cô. Đến bệnh viện, Vân Khải khen vợ bất tỉnh mà vẫn khiến Tô Du hạ thấp hình ảnh thương hiệu để hợp tác với Thần Vân. Cảm ơn em vì trở thành con át chủ bài để anh chi phối Tô Du. Đưa Vân Khải đến gặp Ninh Triệu Hùng, Tô Du xin lỗi vì chuyện ký kết. Anh nhìn ra tiềm năng của Vân Khải nên đề nghị ba bên cùng hợp tác. Ông Hùng phản đối vì quy mô của Thần Vân không đủ cái đẳng cấp. Tô Du hứa sẽ giúp Thần Vân nâng cao thương hiệu trong nay mai nếu ông Hùng đồng ý. Ninh Mỹ sẽ được sử dụng tất cả bản quyền thiết kế của Tô Du. Mạc Thần đến tìm Tô Du, cô hỏi anh tại sao nâng đỡ Vân Khải. Tô Du tức giận đuổi cô ra ngoài. Mạc Thần nhận được điện thoại của bố gọi về nhà gấp. Ông dặn con gái ngoan ngoãn đừng phá hỏng quan hệ hợp tác với Tô Du lần nữa. Nhìn Mạc Thần ăn canh nấm, mẹ con Mạc Tịch thấy lạ vì cô vốn dị ứng với nấm. Mạc Thần về nhà mới thấy ngứa ngáy, Vân Khải đột nhiên xuất hiện. Anh ta đắc ý vì Tô Du đã trở thành quân cờ của mình. Nhìn sắc mặt Mạc Thần không tốt, Vân Khải đành hẹn cô lần sau. Mạc Thần buồn bã nhớ về những kỷ niệm ở bên Tô Du. Cô uống rượu giải sầu ở quán của Trà Trà, ôm người bạn thân cô đau khổ vì đến Tô Du cũng phản bội mình. Nghe Mạc Thần nói phụ nữ mượn rượu giải sầu rất nhục nhã. Trà Trà nhớ Bạch Lê từng nói như vậy khi cô thất tình. Mạc Thần tỉnh dậy liền đi ăn cho lại sức. Dương Quang gọi Mạc Thần, anh khoe thường xuyên đến nhà hàng này để đợi cô. Tuy nhiên Mạc Thần nói không quen anh, nhìn cơ thể mình Bạch Lê ước tất cả chỉ là giấc mơ. Vỏ bọc Ninh Mạc Thần khiến cô cảm thấy mệt mỏi. Cô nhận được điện thoại của mẹ kế gọi đến tham dự tiệc, gia đình Tô Du và Vân Khải cũng tới. Thì ra mẹ con Mạc Tịch định lợi dụng Mạc Thần quên mình dị ứng với nấm để hại cô. Tụ tập đông đủ, ông Ninh chúc mừng hợp tác ba bên, đặc biệt cảm ơn Tô Du đã chia sẻ miễn phí bản quyền sáng chế. Vân Khải lén thân mật khiến Mạc Thần xin ra ngoài, anh ta lẻn vào phòng vệ sinh của Mạc Thần. Tô Du đập cửa kêu họ ra ngoài, ông Hùng ngỏ ý bàn chuyện hôn sự. Mạc Thần đột nhiên chóng mặt nên đi trước. Tô Du đuổi theo thấy cô ngất lịm, Mạc Thần tỉnh lại liền điên cuồng tìm điện thoại để soi. Tô Du báo cô bị dị ứng cấp tính với nấm, anh định rời đi thì cô dựa vào vai anh. Mạc Thần nói mơ cảm ơn đàn em, Tô Du nhớ khi chăm Bạch Lê ốm cô từng nói như vậy.
Mẹ con Mạc Tịch giả vờ lo lắng chạy tới, Tô Du cho biết Mạc Thần dị ứng với thành phần nấm ở trong rượu. Bà mẹ kế tự trách không kiểm soát khi gọi thực đơn. Mạc Thần tỉnh dậy thấy Tô Du túc trực bên mình đến sáng. Cô hỏi tại sao anh ngoảnh mặt làm ngơ khi thấy Vân Khải thân mật với mình. Anh khẳng định mình không muốn xen vào chuyện riêng của cô. Tô Du đút canh bồi bổ cho Mạc Thần, Vân Khải mang hoa đến thăm Mạc Thần. Tô Du hỏi anh ta khi nào mới thay đổi quyền giám hộ. Vân Khải liền đóng vai lật mặt tám, lợi dụng Bạch Lê uy hiếp. Tô Du hợp tác lâu dài với Thần Vân. Mạc Thần hỏi Tô Du có lợi gì khi hợp tác với Vân Khải. Anh chỉ nói tất cả vì lợi ích, nhưng Mạc Thần tin Tô Du đang giấu chuyện gì đó. Thư ký báo với Vân Khải đã chuẩn bị xong dây chuyền sản xuất để đợi thiết kế của Tô Du. Tuy nhiên đổ tiền vào mở rộng sản xuất khiến nguồn vốn của Thần Vân eo hẹp. Vân Khải cho biết anh đã xin vay vốn để chuẩn bị cho cơ hội ngàn năm có một này. Mạc Thần đến tìm Tô Du. Tống Vũ báo sếp vừa đi khỏi. Anh cho bà chủ tương lai xem mẫu thiết kế mới mà sếp làm cho Thần Vân. Mạc Thần ngạc nhiên vì đây là bản thiết kế của cô. Trong lúc đó Tô Du đến tìm Trà Trà. Cô ấy trách Tô Du biết Vân Khải cặp kè với Mạc Thần mà nhắm mắt làm ngơ còn hợp tác với anh ta. Trà Trà kể Bạch Lê vẫn luôn tự hào khi có đàn em siêu tốt bụng là cậu, nhưng cô sẽ không cả tin như Bạch Lê. Tô Du hỏi Trà Trà có nhìn thấy tập bản thảo thiết kế khi dọn đồ đạc của Bạch Lê khi dọn ra khỏi nhà của Vân Khải. Trà Trà nói không thấy rồi đuổi Tô Du khỏi quán. Gặp một người đàn ông nhắc đến Ninh Mạc Thần. Tô Du đến giới thiệu mình là chồng sắp cưới của cô ấy. Anh ta cho biết Mạc Thần tốt bụng luôn chịu một nửa tiền thuê mặt bằng cho quán bar này. Tô Du hỏi Trà Trà quen biết với Mạc Thần sao, cô nói chỉ biết cô ta là Trà Xanh, nhưng gần đây thích đến nghe cô chửi Vân Khải rót rượu chờ sẵn ở nhà Mạc Thần. Anh ta khoe số đơn đặt trước cho vụ hợp tác của Thần Vân với Tô Du đạt số lượng tối đa. Nghe cô thắc mắc mình thu phục Tô Du thế nào, Vân Khải cho biết anh đã nắm thóp được cậu ta. Còn Bạch Lê ngày càng yếu đi, anh có thể vì em mà tiễn cô ấy ra đi sớm hơn. Sự tán tận lương tâm của anh khiến Mạc Thần ghê tởm. Vân Khải tức giận vì Mạc Thần luôn coi mình như thằng khốn. Anh cho rằng mình không sai khi bỏ vợ để theo đuổi người có hoàn hảo, có địa vị như Mạc Thần. Giống như Ninh Triệu Hùng cưới cả đống vợ nhưng không ai dám nói gì, thì chỉ cần Vân Khải này lớn mạnh, em sẽ thấy anh xứng với em. Em hãy thừa nhận mình yêu anh đi. Mạc Thần khẳng định từng yêu Vân Khải, nhưng hiện tại anh chỉ như thứ giỏi bọ, viện cớ thế giới thối nát để chấp nhận bản chất ghê tởm của mình. Tô Du xin lỗi Bạch Lê vì Vân Khải không chịu nhượng quyền giám hộ. Thế nhưng anh vẫn còn kế hoạch phòng bị. Bạch Lê đột nhiên có tín hiệu tỉnh lại. Đợi Vân Khải đến, bác sĩ mới báo não bộ của Bạch Lê bị rối loạn, cần phẫu thuật gấp, nếu chậm có thể gây chết não. Phẫu thuật thành công thì bệnh nhân sẽ duy trì tình trạng hiện tại hoặc tỉnh lại, còn thất bại có thể nguy hiểm tính mạng. Vân Khải từ chối ký vào thỏa thuận phẫu thuật. Tô Du biết anh ta muốn Bạch Lê mãi hôn mê để lấy chuyện giám hộ uy hiếp mình. Vân Khải thanh minh không muốn vợ mình mất trên bàn mổ. Mạc Thần từ xa đi tới, cô bắt anh ta phải ký vào thỏa thuận phẫu thuật. Vân Khải cho rằng Mạc Thần và Tô Du đều muốn Bạch Lê mất mạng. Mạc Thần nói với Tô Du rằng Bạch Lê sẽ không dễ từ bỏ, dù chỉ 1% cơ hội sống thì cô ấy vẫn mạo hiểm. Tô Du nhớ khi Bạch Lê muốn thử sức làm sứ đỏ, cô ấy cũng nói dù có 1% cơ hội thì cũng muốn mạo hiểm. Tô Du đe dọa Vân Khải không ký thì dù phải bồi thường khoản tiền lớn, anh cũng sẽ hủy hợp đồng. Đợi trước cửa phòng phẫu thuật, Vân Khải mỉa mai Tô Du lo cho vợ người khác đến nỗi tay chân run rẩy. Anh ta nói mình cũng sợ Bạch Lê gặp chuyện, vì cô ấy không còn thì anh ta lấy đâu quyền giám hộ mà chi phối Tô Du. Mạc Thần giờ mới biết Tô Du hợp tác với Vân Khải vì mình. Vân Khải khen vợ hôn mê mà vẫn khiến Tô Du si tình đến thế. Tô Du căm phẫn đánh Vân Khải chảy huyết tương. Đúng lúc bác sĩ ra báo phẫu thuật thành công, Tô Du thắc mắc tại sao Mạc Thần quan tâm Bạch Lê. Cô nói mình chỉ hận Diệp Vân Khải. Mạc Thần hỏi Tô Du yêu Bạch Lê sao? Anh thừa nhận nhưng chỉ yêu thầm cô ấy. Cô chất vấn Tô Du lấy thiết kế của Bạch Lê làm mẫu sản phẩm cho Thần Vân. Cô khoe từng nhìn thấy bản vẽ của Bạch Lê. Tô Du khẳng định nếu Mạc Thần giúp anh lấy lại bản thiết kế của Bạch Lê thì anh sẽ tin cô. Nhìn thân xác mình, Bạch Lê hối hận vì không nhìn ra tâm ý chân thành của Tô Du sớm hơn. Nhưng trong cơ thể này nhiều lời cô không thể nói cho anh biết. Sợ mất đi con bài kiểm soát Tô Du, tên khốn Vân Khải quyết định đẩy nhanh kế hoạch, chủ động đến tìm Ninh Triệu Hùng. Vân Khải cho biết Thần Vân đã chuẩn bị sẵn sàng nhân lực và vật lực, nhưng Tô Du mãi chưa giao bản thiết kế. Ông Hùng hứa sẽ hối thúc Tô Du giúp Vân Khải làm quen lại với Mạc Tịch. Anh ta nhờ cô sau này giúp đỡ nhiều hơn trong chuyện hợp tác. Về bệnh viện, Vân Khải gặp Mạc Thần đang ngồi bên Bạch Lê. Anh ta chất vấn Mạc Thần tại sao một mực muốn phẫu thuật cho Bạch Lê. Mạc Thần mỉa mai Vân Khải bị Tô Du đánh mặt nào cũng không sánh bằng anh ấy. Vân Khải tức giận liền chốt cửa phòng. Mạc Thần lẻn để điện thoại dưới giường. Vân Khải cưỡng ép Mạc Thần chơi trò cảm giác mạnh. Anh ta nói một tiếng nữa cánh nhà báo mới đến. Lúc đó diễn vai yêu vợ vẫn chưa muộn, quyền giám hộ nằm trong tay tôi, có thể để Bạch Lê ra đi bất cứ lúc nào. Mạc Thần hẹn tối nay sẽ đến nhà Vân Khải, có thể sẽ khiến anh ta thân bại danh liệt. Tô Du về nhà Mạc Thần lấy đồ, cô rủ anh uống một ly. Mạc Thần hỏi Tô Du bắt đầu thích Bạch Lê từ khi nào. Anh tâm sự hồi mới vào trường không ai ưa mình, chỉ có Bạch Lê chủ động lại gần quan tâm anh. Mỗi lần gặp đàn chị Tô Du đều thấy ấm áp, nhưng Bạch Lê chỉ coi anh như một cậu em trai. Nhờ Bạch Lê anh mới tìm thấy động lực trong thiết kế trang sức, nhờ đó mới có Tô Du của hiện tại. Tôi thầm thương trộm nhớ nhưng chưa từng nói ra, vì nghĩ chị ấy sẽ luôn bên tôi, ai ngờ đó chỉ là tình cảm đơn phương của tôi. Tình yêu cần dũng cảm nhưng tôi quá hèn nhát. Mạc Thần thổ lộ cô đang rất thích một người đến nỗi cô nguyện hy sinh mọi thứ vì anh ấy. Mạc Thần đến nhà Diệp Vân Khải thấy anh ta thân mật, cô rủ Vân Khải lên tầng.
Cô lặng nhìn bức ảnh cưới của mình mà cảm xúc đầy hỗn độn. Đột nhiên có tiếng chuông cửa thì ra Trà Trà đến bắt gian đôi gian phu gian phụ. Trong lúc đó Mạc Thần vội tìm bản thiết kế trong tủ viện cớ đến bàn chuyện công việc. Mạc Thần xin phép đi trước, cô cảm ơn Trà Trà. Vào 3 tiếng trước cô đến nhờ Trà Trà, tôi hãy đến bắt gian tại nhà Diệp Vân Khải. Mạc Thần nhờ Trà Trà đưa bản thiết kế của Bạch Lê cho Tô Du. Vân Khải hẹn Mạc Tịch đi uống rượu giải sầu. Anh ta tâm sự phải gánh vác mọi chuyện một mình từ sau khi vợ hôn mê nên thực sự mong có một người hiểu mình. Mạc Tịch hẹn Vân Khải từ nay nói chuyện nhiều hơn nhé. Tô Du đến đưa bản thảo thiết kế cho Vân Khải, anh cho biết tên bộ sưu tập lần này là Có Lúc Hợp Tan. Độ thảo luận của sản phẩm mới của Thần Vân rất sôi nổi trong ngày ra mắt. Tô Du tiết lộ bộ sưu tập này lấy cảm hứng từ mối tình của chính anh. Cái tên Có Lúc Hợp Tan là một nửa câu chuyện, còn lại sẽ nằm trong tác phẩm rồi có lúc phải hợp tan ly biệt. Nếu không chủ động thể hiện tình cảm thì khi chia xa sẽ hối hận suốt đời. Tôi mong sản phẩm có thể mang lại dũng khí cho mọi người thể hiện tình yêu, tránh để lại tiếc nuối. Trà Trà đột nhiên xuất hiện tố cáo sản phẩm Thần Vân đạo nhái. Tô Du ra bản vẽ của Bạch Lê thời đại học và cho rằng Thần Vân ăn cắp bản quyền. Tô Du khẳng định Có Lúc Hợp Tan thuộc quyền sở hữu của Bạch Lê. Anh xin lỗi vì đã lấy mẫu thiết kế của đàn chị. Vân Khải hỏi Tô Du tại sao phải ăn cắp thiết kế, hay cậu vì Bạch Lê mà hủy hoại danh tiếng của chính mình. Vân Khải hoảng sợ vì đã vay nặng lãi để sản xuất lô hàng này. Trước cánh báo chí, Ninh Triệu Hùng để bảo toàn công ty đã tuyên bố hủy bỏ mọi quan hệ với Tô Du. Vân Khải chạy lên giải thích không hay biết chuyện đạo nhái. Bạch Lê là vợ của anh, hai vợ chồng yêu thương cùng dẫn dắt Thần Vân, nên anh không cần bắt tay với người ngoài để lấy cắp tác phẩm của vợ mình. Chiếc loa bất ngờ phát đoạn ghi âm Vân Khải cưỡng ép Mạc Thần, còn nói đợi nhà báo đến mới diễn vai yêu vợ. Anh cầm quyền giám hộ có thể khiến Bạch Lê chớt bất cứ lúc nào. Vân Khải chạy đi tắt loa nhìn Mạc Thần, anh ta nhận ra đã rơi vào bẫy của cô ấy. Không dừng lại, Mạc Thần còn công khai tất cả hình ảnh Vân Khải ngoại tình. Anh ta định đánh Mạc Thần nhưng bị Tô Du phản đòn. Vân Khải hoảng loạn nhìn Mạc Thần ra Bạch Lê. Anh ta vẫn cho rằng mình không sai. Tô Du đưa Mạc Thần đến bệnh viện, nghe họ nói Vân Khải như hóa điên. Trà Trà sung sướng kêu Bạch Lê tỉnh lại để chứng kiến. Trà Trà xin lỗi vì đã trách lầm Tô Du, cũng cảm ơn Mạc Thần dù không biết mục đích của cô là gì. Mạc Thần xúc động vì chút được gánh nặng trong lòng. Cô tâm sự ngày trước cô rất thích ngồi cả buổi tối để ngắm trăng. Tô Du khoe Bạch Lê từng nói ánh trăng sẽ nuốt mọi cảm xúc tiêu cực. Để chữa lành bản thân, Mạc Thần hỏi Tô Du hy sinh danh tiếng có đáng không. Anh khẳng định có thể vì Bạch Lê làm tất cả. Anh từng ngây thơ tưởng mình còn nhiều thời gian chuẩn bị tỏ tình với Bạch Lê, chẳng ngờ ngẩng đầu lên đã lỡ mất cơ hội. Mạc Thần cho rằng mọi thứ vẫn chưa muộn mà vừa hay đúng lúc. Anh tiết lộ ngoài việc hủy hoại Vân Khải thì anh còn muốn cả thế giới biết đến sự xuất sắc của Bạch Lê. Bạch Lê nhìn ngắm Tô Du, cô tự hỏi nếu năm đó chúng ta đều dũng cảm hơn thì liệu kết quả có khác đi. Cô tiến lại gần anh nhưng chỉ dám hôn lên trán. Cô nói từ giờ sẽ đến lượt mình hy sinh vì Tô Du. Sáng sớm Mạc Thần về nhà họ Ninh để dọn đồ ra đi tránh bố nhìn thấy thêm tức giận. Thì ra đó là cái cớ để cô tìm tài liệu giúp Tô Du tìm hiểu sự thật năm xưa. Tô Du cảm ơn Mạc Thần, anh nói sẽ nghiên cứu kỹ để tìm ra hung thủ hãm hại gia đình mình. Mạc Thần nhắc anh nên đính chính về chuyện đạo nhái. Tuy nhiên Tô Du khi quyết định lật đổ Vân Khải đã chuẩn bị tâm lý đối diện với sự chỉ trích của dư luận. Thì ra Ninh Triệu Hùng là kẻ đứng đằng sau xúi giục truyền thông làm dùm ben vụ đạo nhái của Tô Du. Ông ta muốn hạ thấp giá trị của công ty Tô Du để tiến hành thu mua nó lại với giá rẻ. Ninh Triệu Hùng đắc ý khi nghe Tô Du đến tìm mình. Tô Du cảm ơn sếp Hùng đã đổ thêm dầu vào lửa khiến độ hot của anh ngày càng tăng. Anh hỏi ông Hùng còn nhớ một người tên Dịch Thành Ngọc. Anh kể nhiều năm về trước, tiệm trang sức Thành Ngọc không lớn nhưng rất nổi tiếng ở địa phương. Trang sức Ninh Mỹ muốn chiếm thị trường, chưa chắc chiếm được ưu thế ở địa phương đó. Thế là đột nhiên hai ông chủ trở thành bạn bè thân thiết. Không lâu sau Thành Ngọc bị người khác tố cáo bán hàng giả, dư luận chĩa mũi nhọn khiến tiệm phải đóng cửa. Trong khi Thành Ngọc nhà tan cửa nát thì người bạn thân Triệu Hùng một tay thống lĩnh thị trường lúc đó. Với tư cách con trai Thành Ngọc, Tô Du đòi Ninh Triệu Hùng một lời giải thích, nếu không mọi tài liệu làm ăn phi pháp của Ninh Mỹ sẽ bị phơi bày. Tô Du cho biết anh đã điều tra, ông không phải chủ mưu tung tin đồn hãm hại Thành Ngọc, nhưng kẻ đầu sỏ và người được hưởng lợi nhất từ vụ đó vợ kế của ông ta. Trong lúc đó mẹ con bà mẹ kế này đang đắc ý vì Mạc Thần bị người đời xỉ vả. Mạc Thần và mẹ con bà ta đều được ông Hùng gọi đến. Mẹ con Mạc Tịch kẻ tung người hứng mỉa mai Tô Du. Cô ta khuyên chị gái sớm bỏ Tô Du, không lại liên lụy đến danh tiếng nhà họ Ninh. Ninh Triệu Hùng ngắt lời, ông tuyên bố từ nay sẽ chấm dứt quan hệ vợ chồng với Trần Lăng. Ông ta chất vấn Trần Lăng hãm hại người bạn thân Thành Ngọc của mình. Bà Trần Lăng định thanh minh nhưng bị Triệu Hùng chặn miệng. Ông ta đổ cho Trần Lăng dùng danh nghĩa Ninh Mỹ để hãm hại bố của Tô Du. Đây là chứng cứ Trần Lăng mua chuộc nhà báo, lót tay nhân chứng để vu oan Thành Ngọc bán hàng giả. Trần Lăng nói Triệu Hùng đồng ý cho bà làm chuyện này. Ông ta thẳng tay tát vợ, Trần Lăng đành quỳ xuống xin tha. Nhưng đến đứa con hở mình hết lòng yêu thương cũng không nói đỡ cho bà ta. Biết không thể cứu vãn, Trần Lăng cho rằng Tô Du đính hôn với Mạc Thần là vì ngày hôm nay bà nguyên rủa nhà họ Ninh sẽ không có kết cục tốt đẹp. Dù Trần Lăng đã trực tiếp hại bố mình, nhưng Tô Du biết Ninh Triệu Hùng cũng có liên quan. Dọn đồ khỏi nhà Mạc Thần, Tô Du cảm ơn cô đã giúp mình rửa sạch nỗi oan của bố. Mạc Thần lo Tô Du phải gánh số tiền lớn vi phạm hợp đồng, anh nói sẽ cố gắng vực dậy. Cuối cùng họ cũng không cần diễn kịch cho người khác xem nữa. Nghe cô tiếc nuối bữa sáng anh làm rất ngon. Tô Du chuẩn bị đồ ăn cho Mạc Thần cùng dùng bữa. Mạc Thần hỏi Tô Du sau này còn gặp lại nhau không, anh cho rằng họ đã kết thúc hợp tác thì không cần gặp lại. Mạc Thần hỏi anh vì một người có thể không tỉnh lại mà anh gạt bỏ tất cả quan hệ xung quanh sao.
Tô Du khẳng định anh sẽ ở bên Bạch Lê dù cô ấy hôn mê cả đời. Anh vẫn luôn tự trách bản thân hèn nhát mới khiến chị ấy gặp kết cục như hiện tại. Nhìn Mạc Thần, Tô Du dặn cô tự chăm sóc bản thân thật tốt. Tô Du đến công ty, anh xin lỗi vì đã mang phiền phức đến cho toàn thể nhân viên. Anh tuyên bố sẽ tạm ngừng kinh doanh một thời gian. Nếu ai muốn nghỉ việc anh sẽ bồi thường không thiếu một đồng. Với người bạn Tống Vũ, Tô Du cảm ơn cậu đã bên mình trong suốt thời gian qua. Mạc Thần rất nhớ bữa sáng của Tô Du, cô đến những nơi kỷ niệm của họ. Bên này Tô Du bất giác nhớ về Mạc Thần, anh tâm sự với Bạch Lê rằng mình đang lạc lối. Ra về đúng lúc gặp Mạc Thần, cô cho biết mình sẽ rời khỏi nhà họ Ninh để bắt đầu cuộc sống mới. Tô Du cảm thấy Mạc Thần như biến thành một con người khác. Tại phòng bệnh, Bạch Lê đột nhiên tỉnh lại, cô ngắm nhìn bản thân trong gương. Trở về nhà, Mạc Thần tuyên bố từ nay sẽ rời khỏi nhà họ Ninh. Cô muốn nhắn tin vui cho Tô Du nhưng không biết nói thế nào. Tô Du nhìn điện thoại, không biết Mạc Thần định nói gì mà soạn tin mãi không xong. Tống Vũ đi vào báo với sếp sẽ tiếp tục đi làm. Cuối cùng Mạc Thần cũng nhắn tin rủ anh đi uống trà sữa. Đúng lúc Tô Du và Mạc Thần đều nhận được điện thoại từ bệnh viện đến gặp Bạch Lê. Tô Du cản đám phóng viên làm phiền Bạch Lê. Tuy nhiên Bạch Lê không nhớ họ là ai, nhìn cô ấy sợ hãi, Tô Du lập tức an ủi. Bạch Lê vội nắm tay anh tỏ ra yếu đuối để nương nhờ Tô Du. Bác sĩ cho rằng Bạch Lê mất trí nhớ phân ly, loại bỏ vùng ký ức đau khổ. Để phục hồi có thể gợi lại những chuyện gây ấn tượng sâu sắc với cô ấy. Tặng Bạch Lê chiếc vòng, Tô Du dặn cô có thể tìm mình bất cứ lúc nào. Anh nhờ Mạc Thần chăm sóc Bạch Lê giúp mình một lát. Mạc Thần hỏi người trong cơ thể Bạch Lê là ai, nghe cô nhắc về tiểu sử của Ninh Mạc Thần. Bạch Lê liền thay đổi sắc mặt, chỉ một giây sau cô ấy liền hò hét kêu đau đầu. Tô Du vào trách Mạc Thần cố tình kích thích khiến Bạch Lê sợ hãi không biết giải thích thế nào. Mạc Thần cho biết mình chỉ làm theo lời bác sĩ dùng ám thị để giúp Bạch Lê khôi phục trí nhớ. Cô xin lỗi vì hơi nóng vội. Mạc Thần đã mua lại căn nhà từ tay Diệp Vân Khải. Thấy Mạc Thần liên tục hỏi Bạch Lê về Vân Khải, Tô Du nhắc đàn chị trước tiên nghỉ ngơi cho khỏe. Bạch Lê ngỏ ý muốn Tô Du ở lại, nhưng anh nói đã nhờ Trà đến chăm sóc cho Bạch Lê. Trên đường về, Tô Du thắc mắc tại sao Mạc Thần lại muốn Bạch Lê nhớ lại, nhưng Mạc Thần không biết giải thích sao cho anh hiểu. Tô Du cho rằng Mạc Thần và Bạch Lê có nhiều điểm tương đồng, nếu bỏ qua hận thù trong quá khứ có khi sẽ trở thành bạn thân. Anh hứa nếu Bạch Lê nhớ lại sẽ kể những chuyện mà Mạc Thần làm khi cô ấy hôn mê. Mạc Thần khẳng định cô không thể làm bạn với Bạch Lê vì trên đời chỉ có một Bạch Lê mà thôi. Bên này Trà đến chăm sóc Bạch Lê, cô nói đêm nay sẽ ngủ cùng Bạch Lê để tâm sự như trước kia. Tuy nhiên Bạch Lê lạnh lùng từ chối, còn đuổi khéo Trà vì không cần ai ở bên. Cô ta nghĩ thầm từ nay sẽ lợi dụng triệt để thân phận mới này. Cho Bạch Lê xem lại bản thiết kế thời đại học, Tô Du chỉ muốn giúp cô hiểu rõ bản thân trước đây. Tô Du gọi Mạc Thần đến để giúp Bạch Lê hồi phục trí nhớ. Mạc Thần hỏi Trà tối qua có xảy ra chuyện gì không? Trà cảm thấy Bạch Lê hơi khác trước. Mạc Thần cho biết bác sĩ Bành nói người mất trí nhớ nhưng thói quen trong tiềm thức rất khó thay đổi. Trà khoe tối qua Bạch Lê cố ý đuổi cô đi không giống Bạch Lê trước đây. Nhìn Bạch Lê uống trà, Mạc Thần nói Tô Du bảo cô thuận tay trái. Bạch Lê phớt lờ rồi đổi sang cầm tay trái, nghe Tô Du Bạch Lê dùng tay phải, cô ta biết đã mắc bẫy. Mạc Thần gọi Tô Du ra, cô khẳng định người trong kia không phải Bạch Lê. Giống như tôi đã thay đổi sau tai nạn thì Bạch Lê cũng có thể trở thành một người anh hoàn toàn không quen biết. Bạch Lê giả vờ đau đầu để Tô Du đưa về, anh cho rằng Mạc Thần hay đa nghi nên xin đàn chị đừng để bụng. Anh khoe cô ấy đã thay đổi nhiều, còn rời khỏi nhà họ Ninh vì Ninh Triệu Hùng chỉ coi cô ấy là con cờ. Bạch Lê nghĩ Thần sẽ nhân cơ hội này lật đổ ông ta. Mạc Thần gọi điện hẹn gặp mặt Bạch Lê. Cô vạch trần Mạc Thần đang trong cơ thể mình, tuy nhiên cô ta vẫn một mực chối cãi. Nhìn cô ta bỏ nấm trong cơm đi như thói quen, Bạch Lê hỏi cô còn định giả vờ đến khi nào? Dù đang ở thân xác của tôi nhưng cô mãi mãi là Ninh Mạc Thần. Thấy Tô Du, Bạch Lê giả lại gần mỉa mai Mạc Thần là con giáp thứ 13 lang loàn. Cô ta cố tình giằng co vòng tay để ngã xuống. Tô Du vội đỡ đàn chị. Bạch Lê khoe Trà, nói Mạc Thần đã quyến rũ chồng mình nên hẹn cô ta đến nói chuyện. Ai ngờ Mạc Thần vừa khiêu khích vừa đẩy cô. Mạc Thần thanh minh nhưng Tô Du không nghe, anh nói đã nhìn lầm cô. Bạch Lê tâm sự mỗi lần gặp Mạc Thần đều khó chịu, có lẽ tiềm thức cô đang tự vệ. Cô cảm ơn Tô Du xuất hiện kịp thời, nếu không đã sứt đầu mẻ chán. Biết Mạc Thần là vợ sắp cưới của Tô Du, Bạch Lê trả lại anh chiếc vòng tay. Tô Du giải thích mình và cô ấy không còn đính ước nữa. Thấy Tô Du bắt đầu dao động, Mạc Thần nghĩ khó lợi dụng anh ta để lật đổ Ninh Triệu Hùng. Cô quyết định sẽ dùng sức hút của vỏ bọc Bạch Lê để nhờ sự giúp đỡ từ người khác. Tô Du đến nhà Mạc Thần, anh thắc mắc tại sao Mạc Thần một lòng muốn bảo vệ Bạch Lê khi nằm trên giường bệnh, nhưng khi cô ấy tỉnh lại thì luôn hà khắc. Mạc Thần cho rằng Bạch Lê đang che giấu trí nhớ để lợi dụng. Thấy anh không tin, Mạc Thần nghĩ mình càng nôn nóng vạch trần lại càng chứng tỏ cô ta vô tội. Bạch Lê đến tìm bác sĩ Bành Vũ, cô ta kêu gần đây đầu óc mình hay rối loạn. Bác sĩ Bành cho rằng đó là di chứng sau vụ tai nạn. Bạch Lê đột nhiên đổ nước để thay rượu, nhìn hành động tác phong của cô ấy, bác sĩ Bành nghĩ ngay đến Mạc Thần. Anh nhớ trước đây Bạch Lê không uống rượu, tặng anh chiếc cà vạt. Bạch Lê nói mình mới là phương thuốc của bác sĩ. Thì ra trước đây Mạc Thần từng lấy chuyện bác sĩ yêu bệnh nhân để uy hiếp Bành Vũ. Bác sĩ Bành nhận ra Mạc Thần đang trong thân xác của Bạch Lê, cô ta bắt anh phải giúp mình phá nát trang sức Ninh Mỹ. Bành Vũ khoe một bệnh nhân tên Triệu Tư đã đến tìm mình. Cô ta kể anh trai mình bị một người phụ nữ bỏ rơi nên bị trầm cảm đến nỗi tự dừng cuộc chơi trong lúc thôi miên điều trị. Bành Vũ phát hiện người phụ nữ đó chính là Mạc Thần. Bạch Lê muốn gặp cô ta để kết đồng minh, cô nhớ chính Triệu Tư đã đẩy mình xuống nước.
Bành Vũ sắp xếp cho Triệu Tư gặp Bạch Lê, Triệu Tư nhận ra cô Bạch là vợ của Vân Khải. Nghe Bạch Lê căm phẫn với tội ác của Mạc Thần, Triệu Tư bắt đầu hoảng loạn. Bạch Lê lợi dụng tâm lý của Triệu Tư nói mình biết về cái chết của anh trai cô ấy. Bạch Lê nhắc Triệu Tư tranh thủ thời cơ báo thù rửa hận. Đến nhà họ Ninh, Bạch Lê ngỏ ý muốn mượn tiệc mừng thọ 60 tuổi của ông Hùng để đính chính vụ đạo nhái. Tác phẩm trả lại danh tiếng cho Ninh Mỹ, đồng thời giúp Tô Du vực dậy. Bạch Lê đưa thiệp mừng thọ của Ninh Triệu Hùng cho Tô Du và Mạc Thần. Cô nói đã biết chuyện Tô Du vì mình mà mang tiếng đạo nhái nên sẽ đính chính tại tiệc mừng thọ này. Bạch Lê nhắc Mạc Thần mình cũng muốn Tô Du vực dậy nên mong Mạc Thần sẽ tới dự đến tiệc mừng thọ. Ninh Triệu Hùng tiết lộ sẽ đính chính và tiếp tục hợp tác với Tô Du. Bạch Lê cảm ơn Mạc Thần bỏ qua chuyện cũ để đến tham dự. Ninh Triệu Hùng mời mọi người lên chụp ảnh tập thể. Triệu Tư bất ngờ hắt nước vào Mạc Thần còn tung ảnh cô mồi chài anh mình rồi bỏ rơi, khiến Triệu Lâm ra đi trong tuyệt vọng. Báo chí liên tục moi bê bối tình ái trong quá khứ của Mạc Thần, Tô Du. Ninh Triệu Hùng trách mắng con gái anh, kêu Mạc Thần giải thích nếu sai sự thật thì đính chính, nếu đúng thì phải xin lỗi và bồi thường cho gia đình nạn nhân. Ra ngoài nói chuyện, Mạc Thần tin Bạch Lê đã giở trò. Tô Du cảm thấy nực cười vì Bạch Lê sao biết chuyện này mà hại cô. Bạch Lê gọi điện hẹn Mạc Thần đến gặp bác sĩ Bành. Cô xin lỗi vì mời Mạc Thần đến bữa tiệc mà không ngờ xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Bành Vũ nói Bạch Lê rất áy náy nên đã khuyên cô ấy hẹn hai người đến nói chuyện. Mạc Thần nhắc Tô Du cẩn thận vì người trước mặt là một kẻ điên đã vạch ra kế hoạch kéo tất cả xuống nước. Tô Du nhờ bác sĩ đưa Bạch Lê về trước, biết Tô Du không tin mình. Mạc Thần bỏ về nhìn cô bị người khác chụp hình. Tô Du ra mặt giải vây trên xe. Mạc Thần khẳng định sẽ vạch trần sự giả dối của Bạch Lê. Tô Du chất vấn Mạc Thần không hề ăn năn sám hối về chuyện Triệu Lâm tự ý dừng cuộc chơi. Mạc Thần xin lỗi vì không biết giải thích sao cho Tô Du hiểu. Bên này Mạc Thần dưới vỏ bọc Bạch Lê gặp người quen cũ ở quán bar. Cô cố tình nhận nhầm người để gây ấn tượng. Dương Quang hỏi cô sao biết mình đi Paris. Bạch Lê cố tình gọi thêm nửa thìa cà phê đen. Dương Quang nhận ra đó là cách uống của Mạc Thần. Anh kể họ từng yêu nhau nhưng một ngày cô ấy đột nhiên biến mất. Nghe Bạch Lê tâm sự cũng bị cướp đi mọi thứ, Dương Quang đồng ý giúp cô lấy lại tất cả. Sau một đêm mây mưa, Bạch Lê mời Dương Quang cùng đi lấy lại trang sức. Ninh Mỹ đến gặp Mạc Tịch, Bạch Lê nói sẽ đại diện cho sếp Dương hợp tác với Ninh Mỹ. Trong lúc đó Ninh Triệu Hùng hẹn gặp Bành Vũ, ông ta đưa chiếc thẻ ngân hàng để mua hồ sơ điều trị tâm lý của Mạc Thần. Bành Vũ thắc mắc tại sao ông phải hủy hại con gái mình nhưng Ninh Triệu Hùng chỉ nói muốn biết bệnh tình của Mạc Thần. Nghe chuyện, Bạch Lê dặn Bành Vũ thuận nước đẩy thuyền để ông ta đưa Mạc Thần vào bệnh viện tâm thần. Cô ta nhờ Tô Du đến sửa đèn, xong việc họ cùng uống với nhau ly rượu. Bạch Lê tỏ vẻ yếu đuối cảm ơn Tô Du đã giúp cô thắp sáng lại căn phòng. Cô hỏi anh tại sao phải căng thẳng vậy. Tô Du thanh minh thấy hơi muộn, đúng lúc Mạc Thần gọi đến. Bạch Lê cố tình gọi Tô Du để Mạc Thần nghe thấy. Bạch Lê cho rằng bê bối của Mạc Thần là do cô ấy tự chuốc lấy, nhưng Tô Du có thể chấp nhận được quá khứ của Mạc Thần sao? Tô Du ngắt lời vì nghĩ chuyện này có điểm kỳ lạ, anh xin phép về trước thì bị Bạch Lê giữ lại. Cô ta sợ hãi vì nghĩ đến Diệp Vân Khải xin Tô Du ở lại đêm nay. Thấy Tô Du từ chối, Bạch Lê chất vấn tại sao Mạc Thần được làm lại mà mình thì không. Trà Trà đến thăm Bạch Lê, nghe Trà Trà nói xấu về thân xác Mạc Thần của mình. Bạch Lê nổi cơn điên đuổi bạn thân ra ngoài. Trà Trà buồn bã nhưng vẫn dặn Bạch Lê cần gì cứ gọi mình bất cứ lúc nào. Trên đường về Tô Du gọi cho Mạc Thần nhưng cô không nghe máy, thì ra Mạc Thần đã bị đám côn đồ bắt đi. Nhìn điểm đến là bệnh viện tâm thần, Mạc Thần đoán Ninh Triệu Hùng giở trò. Tô Du đến hỏi ông Hùng vì không liên lạc được với Mạc Thần. Ông đưa Tô Du xem hồ sơ bệnh án của Mạc Thần. Tô Du uy hiếp ông Hùng nói ra tung tích của Mạc Thần, anh phi như bay đến bệnh viện tìm Mạc Thần. Thấy Mạc Thần, Tô Du ôm chặt cô vào lòng, anh khẳng định mình là chồng nên có quyền dẫn cô ấy đi. Để đảm bảo an toàn, Tô Du đưa Mạc Thần về nhà anh. Trước cánh báo chí, Ninh Triệu Hùng thừa nhận con gái bị mắc bệnh tâm thần bẩm sinh, do không kiểm soát được hành vi nên gây tổn thương cho nạn nhân. Ông sẵn sàng bồi thường cho gia đình Triệu Lâm và mong dư luận tha cho Mạc Thần. Trong lúc đó, Dương Quang bắt đầu thu mua cổ phần của trang sức Ninh Mỹ với giá cao. Gặp Bạch Lê, Dương Quang trách cô moi ra bê bối của Mạc Thần. Bạch Lê nói chính cô đã giúp anh nắm thóp cổ đông để thu mua cổ phần của Ninh Mỹ trong thời gian ngắn. Tuy nhiên Dương Quang cảnh cáo Bạch Lê động vào Mạc Thần vì cô ấy là người phụ nữ của anh. Bạch Lê tặng Dương Quang nụ hôn làm phần thưởng. Cô nhắc Dương Quang không phải lựa chọn duy nhất của Mạc Thần. Chỉ khi cô ấy rơi xuống vực đấy thì mới để ý đến anh, nếu anh cứu cô ta ra khỏi bóng tối Mạc Thần sẽ thuộc về anh. Tô Du chuẩn bị bữa sáng cho Mạc Thần, thấy anh cản mình xem điện thoại. Mạc Thần nói đã sẵn sàng đối mặt với dư luận, cô không ngờ Ninh Triệu Hùng bán đứng con gái để giữ Ninh Mỹ. Dù không biết cô tốt hay xấu nhưng Tô Du ghét cách làm của Ninh Triệu Hùng nên sẽ không để ông ta đưa cô đi. Mạc Thần nghĩ thầm anh chỉ cứu mình vì đạo nghĩa. Tô Du chất vấn Bành Vũ cấu kết với Ninh Triệu Hùng hại Mạc Thần. Bành Vũ cho biết sự thay đổi của Mạc Thần gần đây là do chứng hoang tưởng gây ra. Anh ta đưa ra bệnh án cũ của Mạc Thần mắc chứng gây rối điển hình và bệnh án gần đây hoang tưởng mình là người khác. Dương Quang rất cắn rứt lương tâm về những điều mình làm. Dương Quang lo lắng vì thu mua hết cổ phần lẻ tẻ cũng không thể khiến Ninh Triệu Hùng rời khỏi ghế. Chủ tịch Bạch Lê cho biết Mạc Thần nắm giữ số cổ phần, quyết định chỉ cần nắm thóp cô ấy kiểu gì chả có cách. Dương Quang dặn Bạch Lê không được hại Mạc Thần để anh đến nói chuyện với cô ấy trước. Đến gặp Mạc Thần, Dương Quang ngỏ ý mua lại cổ phần của cô tại Ninh Mỹ. Anh ta cho biết mình luôn muốn tô dược Ninh Mỹ. Mạc Thần trước đây lợi dụng anh ta để đối đầu với Ninh Triệu Hùng. Mạc Thần từ chối bán, nghe Tô Du trách móc chuyện bạn trai cũ Mạc Thần trao đổi với anh.
Cô nói sẽ không gặp họ, ngược lại anh không gặp đàn chị nữa. Tô Du đến thăm Bạch Lê thì gặp Trà Trà ngoài cửa, cô ấy sợ Bạch Lê lại đuổi mình đi. Trà Trà đoán do Mạc Thần kích động nhưng cô ấy cảm thấy Mạc Thần giờ thay đổi rất nhiều. Đúng lúc Bạch Lê về, cô ta cho rằng nếu Mạc Thần không làm chuyện xấu thì sẽ nhanh được sáng tỏ để giúp bản thân bớt chán. Trà Trà đề nghị Bạch Lê bắt tay với Tô Du thiết kế bộ sưu tập mới. Bạch Lê từ chối vì không tìm được cảm giác trước kia. Cô nhận được tin nhắn hẹn gặp của Mạc Thần, Bạch Lê bắt Mạc Thần chuyển nhượng cổ phần. Mạc Thần mỉa mai cô ta hủy thanh danh chính mình để lật đổ Ninh Triệu Hùng. Bạch Lê khẳng định thứ cô ta không quan tâm nhất chính là thanh danh, hơn nữa Bạch Lê đang trong thân xác cô đang gánh vác mọi thứ. Cô ta đe dọa nếu Mạc Thần không chịu ký thì sẽ hủy hoại Tô Du và Trà Trà. Mạc Thần chấp nhận chuyển cổ phần nhưng đòi lại chiếc vòng tay. Đợi Tô Du về, Mạc Thần báo ngày mai muốn đến nơi khác tránh xa mọi việc ở đây. Tô Du gọi điện nhờ Tống Vũ sắp xếp một căn hộ nghỉ dưỡng cho Mạc Thần. Cô nhờ Bành Vũ đưa Triệu Tư đến gặp mình. Mạc Thần xin lỗi Triệu Tư về chuyện của anh trai cô ấy, dù biết Triệu Tư khó chấp nhận, nhưng cô vẫn muốn nhận sai và kiểm điểm để trả lại bình yên cho người mất. Nhưng Triệu Tư chỉ muốn cô biến mất. Mạc Thần đồng ý sẽ ra đi, đồng thời từ bỏ thân phận hiện tại. Cô chỉ mong Triệu Tư có thể thoát ra khỏi bóng tối của sự trả thù đang dần xâm chiếm lấy mình mà sống thật tốt. Dương Quang ăn mừng với Bạch Lê vì đã nắm được 20% cổ phần. Bạch Lê ngỏ ý muốn ngồi lên ghế chủ tịch của Ninh Mỹ. Dương Quang nắm giữ cổ phần thực tế, còn cô ta sẽ thay anh kinh doanh Ninh Mỹ. Dương Quang thắc mắc tại sao Bạch Lê phải hận thù Ninh Triệu Hùng đến thế. Cô ta nói chỉ muốn nền tảng lớn hơn để đạt được những thứ mình muốn. Trên xe đưa Mạc Thần đến khu nghỉ dưỡng. Tô Du nhớ Bành Vũ nói cô ấy mắc chứng hoang tưởng đến nơi ông chủ nhiệt tình ra đón. Lo lắng cho Mạc Thần, Tô Du muốn thuê thêm một phòng để ở lại một đêm. Mạc Thần cầm chiếc vòng tay thì Tô Du bất ngờ đi vào, anh chất vấn tại sao cô lấy nó. Chiếc vòng này vốn thuộc về Bạch Lê từ 10 năm trước, nếu ngày đó anh dũng cảm tặng chị ấy thì mọi chuyện đã khác. Mạc Thần khoe Bạch Lê đã đổi chiếc vòng lấy cổ phần của cô. Tô Du không tin vì đàn chị sẽ không tùy tiện trước tâm ý của người khác. Mạc Thần lo Tô Du buồn, còn anh sợ cô bị hoang tưởng. Họ đi ra gặp nhau cùng ngồi ngắm trời đêm. Mạc Thần ngủ gục lên vai Tô Du. Sáng sớm Tô Du nhờ ông chủ chăm sóc cho Mạc Thần, anh trở về thành phố. Tại cuộc họp cổ đông của Ninh Mỹ, Dương Quang đưa Bạch Lê xuất hiện. Anh ta công bố quỹ đầu tư mạo hiểm của mình hiện tại nắm giữ 55% cổ phần Ninh Mỹ, có quyền quyết định. Bạch Lê đề nghị Ninh Triệu Hùng lập tức rời khỏi ghế chủ tịch, vì ông ta đã hút cạn máu vợ cũ rồi vứt bỏ để gây dựng nền tảng Ninh Mỹ. Bạch Lê nhắc Mạc Tịch nhớ mẹ mình là vợ hai cũng bị nhà họ Ninh đuổi cổ. Dương Quang vạch trần Ninh Triệu Hùng mượn danh nghĩa chủ tịch Ninh Mỹ để chuyển tiền ra ngoài. Bạch Lê đen nếu ông ta không rời khỏi đây sẽ tung chứng cứ ra ngoài khiến Ninh Mỹ sụp đổ. Nghe tin Ninh Mỹ thay ghế chủ tịch, Tô Du nhờ Tống Vũ điều tra. Tống Vũ cho biết vị chủ tịch mới chính là Bạch Lê, nhớ lại Mạc Thần nói Bạch Lê đổi vòng tay lấy cổ phần. Tô Du biết cô không hoang tưởng, nhưng anh không hiểu sao Bạch Lê phải làm vậy. Anh đến tìm đàn chị nhưng cô ấy không ở nhà. Trong lúc đó Bạch Lê qua gặp Ninh Triệu Hùng, cô nói đến xem nhà vì ông ta đang giao bán. Ninh Triệu Hùng thắc mắc sao cô phải hủy diệt nhà họ Ninh, nếu muốn báo thù giật chồng thì tìm Mạc Thần. Bạch Lê khẳng định sẽ đạp đổ tất cả những thứ của nhà họ Ninh. Biết Mạc Thần đã như ý nguyện, Bành Vũ khuyên cô từ bỏ thù hận và hãy bắt đầu cuộc sống mới. Nhưng cô ấy gọi điện hẹn gặp anh bên này, Tô Du không liên lạc được với Bạch Lê nên định đi hỏi Mạc Thần. Lúc đó Mạc Thần trong vỏ bọc của Bạch Lê ăn mừng vì đã trả thù cho mẹ ruột. Tô Du quay về khu nghỉ dưỡng gặp Mạc Thần, anh hỏi cô lý do đánh đổi lợi ích lớn để lấy chiếc vòng tay. Cô nói muốn anh nhìn rõ đàn chị để không bị cô ta làm tổn thương. Tô Du không tin Mạc Thần làm nhiều chuyện chỉ vì anh. Mạc Thần tâm sự 10 năm qua vẫn luôn sống trong sự lừa dối. Nếu không nhờ gặp lại anh cô sẽ không tin trên đời còn người tốt đẹp đáng để mình trân trọng. Tô Du à, anh là người quan trọng nhất của tôi, anh có thể ở lại bên tôi không? Đến gặp Mạc Thần thật, Bành Vũ hỏi cô có vui khi đạt được điều mình muốn. Cô ta cho rằng đạp đổ Ninh Triệu Hùng chính là hạnh phúc của mình. Bành Vũ khuyên Mạc Thần sống vì bản thân một lần và anh sẽ ở bên cạnh dẫn dắt cô. Tuy nhiên Mạc Thần mỉa mai Bành Vũ đừng ảo tưởng. Mạc Thần thừa nhận chính mình đã tố cáo Bành Vũ tiết lộ hồ sơ của Triệu Tư khiến anh bị treo bằng bác sĩ. Sáng sớm Mạc Thần rủ Tô Du đi hội chợ trong thị trấn, cô dặn anh không cần thấy áp lực vì những lời hôm qua. Con người sẽ thay đổi, quan trọng là nhìn rõ bản chất, cô chờ anh nhìn rõ mọi thứ. Bạch Lê bất ngờ xuất hiện, cô nói phải hỏi Tống Vũ mới biết hai người đang ở đây. Đợi Tô Du đi lấy nước, Bạch Lê liền mỉa mai Mạc Thần trốn xuống quê sống. Mạc Thần hỏi Bạch Lê có cảm thấy sau khi trả thù xong thì càng trống rỗng hơn. Không thấy Tô Du, Bạch Lê vội lật mặt, cô ta nói đã lấy lại Ninh Mỹ theo ý Mạc Thần để lấy lại chiếc vòng tay. Mạc Thần thắc mắc sao phải nhờ Bạch Lê hạ bệ Ninh Triệu Hùng. Bạch Lê cho rằng Mạc Thần muốn Tô Du hiểu lầm mình. Tô Du cũng nghĩ Bạch Lê không thù oán với Ninh Triệu Hùng, sao phải lật đổ ông ta hơn nữa. Dương Quang là tình cũ của Mạc Thần, cô nhắc Tô Du phải tin vào cảm giác của bản thân. Bạch Lê xin lỗi vì khiến hai người cãi nhau, Mạc Thần kêu Bạch Lê lấy ghế chủ tịch để đổi lại vòng tay. Tô Du gọi Bạch Lê ra nói chuyện riêng, anh nói sẽ khuyên Mạc Thần trả vòng tay cho đàn chị. Bạch Lê dặn Tô Du giữ khoảng cách với Mạc Thần vì con người cô ấy quỷ kế đa đoan. Tô Du thắc mắc Bạch Lê mất trí nhớ, sao vẫn hiểu Mạc Thần như vậy. Cô ta thanh minh chỉ nhìn từ vụ bê bối của Mạc Thần, còn trí nhớ vẫn trống rỗng. Đến tiệm trang sức bạc, Bạch Lê chê đồ chế tác thủ công chất lượng tầm thường. Bà chủ nghe vậy liền đuổi khéo hai người, thấy đàn chị nóng Tô Du chạy đi mua nước. Bạch Lê nhận được điện thoại từ nhân viên liền quát mắng. Tô Du từ xa đã nhìn thấy Bạch Lê xin phép phải về để xử lý chuyện gấp.
Tô Du gọi điện nhờ Tống Vũ điều tra Triệu Tư. Tống Vũ báo cáo anh trai Triệu Tư mất mạng do mắc bệnh. Cô ta bị ám ảnh liền đổ tội lên đầu của Mạc Thần. Cô ta thừa nhận Bạch Lê chủ động cung cấp hình ảnh của Mạc Thần với Triệu Lâm, còn sắp xếp Triệu Tư đến hội trường. Triệu Tư cũng là bệnh nhân tâm lý của Bành Vũ. Ngoài ra, Bạch Lê cùng Dương Quang thành lập một quỹ đầu tư nắm giữ 55% cổ phần mới ép được Ninh Triệu Hùng từ chức. Tại cuộc họp cổ đông, cô ấy còn mắng chửi ông Hùng thậm tệ. Tại Ninh Mỹ, Bạch Lê quát mắng nhân viên vì không làm theo ý mình. Tô Du đứng ngoài đã nghe thấy, anh cho rằng đàn chị nên học cách quản lý công ty vì thấy cô còn thiếu kinh nghiệm. Tô Du nói cô đâu giống gà mờ, anh vạch trần kế hoạch tỉ mỉ của Bạch Lê. Từ lúc tung bê bối của Mạc Thần để cổ phiếu Ninh Mỹ giảm mạnh, đến khi bắt tay Dương Quang thành lập quỹ để thu mua cổ phần với giá thấp. Anh hỏi cô tại sao phải giả vờ mất trí nhớ, Bạch Lê trách Mạc Thần phá hoại gia đình mình. Cô chỉ khiến Mạc Thần mất đi tất cả. Tô Du không tin đàn chị mà anh quen biết có thể làm ra những chuyện tàn độc như vậy. Bạch Lê cho biết Tô Du chỉ là công cụ của mình, giờ anh hết giá trị lợi dụng thì nên biết điều biến đi. Trà Trà mang đồ ăn đến cho Bạch Lê, cô ấy liền ném cốc trà của Trà Trà chỉ vì nó xấu xí. Trà Trà đau lòng vì đó là quà sinh nhật mà Bạch Lê tự tay làm tặng cô. Trà Trà hỏi tại sao Bạch Lê lại biến thành bộ dạng ích kỷ này. Cô không muốn tiếp tục làm bạn với Bạch Lê nữa. Bên này Tô Du đau khổ uống rượu giải sầu. Mạc Thần gọi điện nhưng anh tắt máy. Thấy Mạc Thần nhớ Tô Du, anh tưởng khuyên đừng băn khoăn về cô gái kia, vì ánh mắt Tô Du nhìn cô ta không hề có tình ý như nhìn Mạc Thần. Dương Quang xông vào văn phòng của Bạch Lê, anh ta chất vấn Bạch Lê quản lý khiến Ninh Mỹ rối như tơ vò. Bạch Lê lại giở trò mỹ nhân kế khiến anh ta hạ hỏa, nghe anh ta nói cô không thoát khỏi mình. Bạch Lê khẳng định cô không thuộc về ai, cô dặn Dương Quang chưa ly hôn xong thì đừng thân mật với mình. Cô còn biết anh vốn là tổng quang, nhờ lấy con gái của tập đoàn vốn mà ở rể theo họ vợ thành Dương Quang. Sau khi bố vợ qua đời, anh lấy được phần lớn tài sản liền đòi ly hôn. Bạch Lê mỉa mai anh ta chỉ là tên cặn bã, miệng nói yêu Mạc Thần nhưng vẫn tìm đến Bạch Lê. Cô cảnh cáo Dương Quang sẽ đẩy anh ta xuống nước nếu không nghe lời. Tô Du mơ thấy bóng dáng của đàn chị nhưng lại là Mạc Thần. Dưới quê Mạc Thần đến tiệm trang sức nhỏ, thấy Mạc Thần hiểu về khảm trang sức cổ. Cô chủ ngỏ ý mời cô làm thử, Tô Du nhìn thấy liền thắc mắc sao Mạc Thần biết làm trang sức bạc. Đợi Mạc Thần đi, Tô Du đã tìm bà chủ để mua lại chiếc nhẫn cô ấy làm. Nhìn chiếc nhẫn anh đoán được ngụ ý của cô, anh liền mang nhẫn về hỏi Mạc Thần. Cô ấy cho biết móc nối của chiếc nhẫn là điểm giao nhau giữa hai người vốn như hai đường thẳng song song. Tô Du hỏi liệu có chuyện khó tin xảy ra vì hành vi cử chỉ của Mạc Thần đều là Bạch Lê trước đây. Cô xúc động vì cuối cùng anh cũng nhận ra mình. Tô Du ôm chặt lấy người mình thương, nhớ lại những tổn thương mà đàn chị phải gánh chịu. Tô Du thương xót vô cùng, cô kể mỗi khi muốn nói ra sự thật đều như bị rút mất linh hồn. Sau khi cùng rơi xuống nước, cô và Mạc Thần đã hoán đổi linh hồn thân xác cho nhau. Tô Du xin lỗi vì đã phớt lờ những tín hiệu của Bạch Lê. Cô tâm sự đã từng sử dụng vỏ bọc Ninh Mạc Thần để trả thù, nhưng sau đó lại nhận ra báo thù càng khiến mình trở nên trống rỗng, cuộc đời trở nên vô vị. Mạc Thần đột nhiên tỉnh lại lợi dụng thân xác Bạch Lê để chi phối Tô Du khiến cô sợ hãi. Tô Du hứa sẽ không để cô ta cản trở chúng ta nữa, biết Tô Du vẫn chưa quen với người Mạc Thần mà hồn Bạch Lê. Cô nói mình cũng mất nhiều thời gian mới thích ứng được. Cô xin lỗi vì từng lợi dụng Tô Du để trả thù Vân Khải. Anh tự trách không nhận ra đàn chị sớm hơn, cô cảm ơn sự hoán đổi này. Vì nhớ đó cô biết được tấm lòng chân thành của người mà mình không hề để tâm đến, và tìm lại được chính mình cùng đến cây ước nguyện. Tô Du không dám nắm tay đàn chị, cô chủ động giữ chặt tay anh. Họ êm đềm trải qua những ngày tháng yên bình và trao nhau nụ hôn say đắm. Anh tưởng đưa 4 đứa con đến chơi với Tô Du và cô Ninh. Nghe anh vợ làm xa nên phải trông 4 đứa con. Bạch Lê cho rằng chúng nghịch ngợm để gây sự chú ý của bố. Tô Du nghĩ trẻ con nghịch để khám phá thế giới nên khuyên anh tưởng ủng hộ bọn chúng. Thấy Tô Du hiểu tâm lý trẻ nhỏ, Bạch Lê nói anh sẽ là người bố tốt. Tô Du định về phòng nhưng cô kéo anh lại. Cô muốn nằm nói chuyện với Tô Du, anh thổ lộ như đang nằm mơ. Nghe cô muốn nghe câu chuyện 10 năm qua của mình. Tô Du hứa sẽ dần dần kể cô nghe, tỉnh dậy nhìn thấy người mình thương. Tô Du lặng lẽ ra ngoài gọi điện thoại, thấy Tô Du gọi điện cho Dương Quang. Bạch Lê khuyên anh đừng lún sâu vào trả thù nữa, nữ chính bắt anh hứa không nên làm lớn chuyện. Tô Du đến tìm Mạc Thần, cô ta liền thể hiện lên bộ mặt giả chân xin lỗi vì hơi nặng lời với anh. Tô Du nhắc Mạc Thần đừng diễn vai Bạch Lê nữa, cô ta kêu Tô Du nhìn kỹ gương mặt này, cho rằng anh đã tưởng tượng vô số lần kề cận người con gái mang gương mặt hiền thục này. Tô Du khẳng định người khiến anh rung động từ đầu đến cuối chỉ có đàn chị. Mạc Thần cho rằng Tô Du biết sự thật cũng đâu làm được gì. Anh cho biết mình sẽ sử dụng bằng sáng chế để trao đổi với Dương Quang và kích cô ra khỏi vị trí chủ tịch Ninh Mỹ, nhưng anh sẽ không đạp cô xuống vực đáy như cách mà cô làm với bố đẻ mình. Anh phẫn nộ cho rằng mọi thứ của đàn chị thì loại người như cô sẽ mãi không có được. Mạc Thần đến quán bar tìm Bành Vũ, cô hỏi anh vì trốn tránh mình mà phải bỏ trốn tận nước khác sao? Ta muốn giữ Bành Vũ lại để cùng mình diễn vở kịch hoàn hảo mới. Với sự căm hận cả thế giới của mình, Mạc Thần muốn kéo tất cả mọi người xuống vực sâu. Bành Vũ từ chối anh hối hận vì không cứu nổi Mạc Thần. Tô Du trở về bên Bạch Lê thấy cô tỉnh dậy. Tô Du đi lấy đồ ăn nhưng bị cô giữ lại. Bạch Lê muốn hưởng thụ cảm giác thức dậy nhìn thấy người mình yêu. Anh tặng lại cô chiếc nhẫn. Vài hôm trước Tô Du đã đến tiệm trang sức để gia công lại chiếc nhẫn. Dù Bạch Lê đã làm nó rất tỉ mỉ và không có điểm để chê, nhưng anh muốn trao cho nó ý nghĩa đặc biệt nữa. Anh nói hai đường thẳng không giao nhau vì có thể chúng ở trên cùng một đường thẳng. Nên để giúp chiếc nhẫn hoàn hảo hơn, anh đã sửa chiếc nhẫn thành giải Mobius.
mang hàm ý về sự vòng quanh vô cùng tận. Cũng như dù xảy ra chuyện gì thì khởi đầu và kết thúc của Toju đều là Bạch Lê. Giờ mới ngẫm thấy nếu chờ đợi là hạnh phúc thì muộn một chút cũng không sao. Toju nắm tay để cho cô sự chân thật vẫn chưa đủ, anh lại gần hôn cô say đắm. Tuy nhiên Bạch Lê vẫn không muốn thân mật hơn, vì chưa dứt khỏi sự ám ảnh khi chứng kiến cảnh chồng ngoại tình trước mắt mình. Chuyển cảnh đến nơi ẩn náu của tên cặn bã Diệp Vân Khải, hắn ta đang trốn chui trốn nhủi ở khu ổ chuột. Mạc Thần tìm đến gặp anh ta, nhìn thấy vợ cũ Vân Khải hoảng sợ. Bên này Bạch Lê xin lỗi Toju về chuyện đêm qua đã làm mất nhịp cảm xúc. Cô tâm sự rằng cơ thể này là của Mạc Thần, nên khi được người khác thân mật dù lòng rất yêu nhưng cô không thể ngừng suy nghĩ tới cảnh tượng ngoại tình đó. Dù là vậy Toju vẫn muốn bên cô dù là thế nào, nhưng bản thân của Bạch Lê dường như vẫn chưa chấp nhận được chuyện này. Mạc Thần đưa Vân Khải về nhà Toju rồi cho anh ta xem giấy thỏa thuận trả nợ thay. Vân Khải thắc mắc tại sao vợ cũ lại giúp mình. Sau đó Mạc Thần còn tân trang lại cho con đỗ nghèo khỉ Vân Khải, thấy anh ta sợ hãi trước đám đòi nợ. Mạc Thần nhắc Vân Khải giúp mình đạt được mục đích rồi cô sẽ trả nợ cho anh ta. Anh ta giờ lâm vào bước đường cùng cố gắng cầu xin vợ cũ giải quyết giúp mình bọn đòi nợ. Còn làm việc gì thì anh đây thì cam lòng. Cô ta nhắc Vân Khải nhớ món nợ với người mình đã ngoại tình chính là Ninh Mạc Thần. Sau đó cả hai đi đến trang sức Ninh Mỹ. Vân Khải bất ngờ khi vợ cũ ngồi lên vị trí chủ tịch nơi này. Anh cảm ơn vợ đã cho mình cơ hội sửa đổi. Nghe anh ta đổ hết mọi lỗi lầm lên Mạc Thần thì cô liền tát thẳng mặt Vân Khải. Anh ta vội xin lỗi và hứa một lòng xây dựng lại gia đình hạnh phúc. Cô yêu cầu Vân Khải đến tìm Mạc Thần, sau đó đưa tìm cách hãm hại cô ta. Nếu làm được thì anh đây muốn gì thì cô cũng sẽ chiều. Chuyển cảnh bên này, khi nhận được điện thoại hẹn gặp của Mạc Thần, Toju trở về thành phố xem cô ta giở trò gì. Cô ta khoe đàn chị của anh đang nối lại tình xưa với chồng cũ. Dù chưa biết Mạc Thần mưu mô điều gì, nhưng Toju liền cho rằng người như chị Bạch Lê sẽ không mắc bẫy. Mạc Thần kêu Toju cùng mình đi xem kịch hay. Tại khu nghỉ dưỡng, Bạch Lê bất ngờ gặp lại Vân Khải. Vừa nhìn thấy anh ta, cô liền đoán được Mạc Thần kêu anh ta đến. Nghe anh ta nhắc về tình xưa nghĩa cũ, cô hận không thể xóa sạch mọi ký ức về tên bỉ ổi như anh. Vân Khải đưa ra tập tài liệu vạch trần những thủ đoạn đen tối trước đó của cô, cho rằng Mạc Thần thành lập công ty ma để rửa tiền. Anh ta khoe sau vụ này sẽ nhận được món tiền lớn, nhưng từ khi nhìn thấy cô thì anh đây đã đổi ý và muốn gánh hết tội danh, với điều kiện chỉ cần ở với hắn ta trọn đêm nay. Thấy tên đê hèn này giở thủ đoạn bỉ ổi nên cô xin anh cho mình suy nghĩ một chút rồi trả lời. Đến tối Vân Khải quay lại tìm nhân tình, nhìn cô mặc bộ váy của vợ cũ. Vân Khải lại nhìn ra Bạch Lê một cách rõ mồn một. Cô hỏi anh tại sao đi tìm người phụ nữ khác vào đúng kỷ niệm 1 năm. Mà ngày cưới cũng là sinh nhật của mình, anh từng nói sợ vợ vất vả nên muốn cô ở nhà chăm lo gia đình. Ai có mà dè những năm tháng vui vẻ ấy chỉ là vỏ bọc của một tên chồng bội bạc. Cô từng cho rằng hy sinh vì người mình yêu là xứng đáng, ai ngờ đó chỉ là có hiếu với trai. Khi mà ngày kỷ niệm 10 năm cô tận mắt chứng kiến anh và Mạc Thần bên nhau, lúc đó cô mới tỉnh lại nhìn rõ con người thật của anh. Vân Khải hãy nhìn vào mắt tôi mà nói tôi là ai. Anh ta sợ hãi với hình bóng trước mặt rồi bỏ chạy. Ở ngoài Mạc Thần dẫn Toju đến để chứng kiến đàn chị mà anh yêu cuối cùng vẫn chọn chồng cũ. Nhưng khi vào thì lại thấy hình ảnh tên Vân Khải đang vô cùng hoảng loạn như gặp điều gì đó. Trước đó Dương Quang đã gọi điện để mách nữ chính rằng Bạch Lê lợi dụng chuyện Mạc Thần rửa tiền để hãm hại cô, nhưng anh ta đã giúp cô xử lý ổn thỏa ở Ninh Mỹ. Toju còn giải thích thêm cho chi tiết rằng sau khi chuyển nhượng cổ phần để lấy vòng tay thì các khoản nợ của công ty ma đã chuyển qua cho Mạc Thần dưới vỏ bọc của Bạch Lê. Anh đã cho Tống Vũ theo dõi cô ta và Vân Khải nên đã sớm phát hiện ra cái bẫy rành này mà họ đặt ra. Bạch Lê đã nhân cơ hội tương kế tự kế để phản đòn Mạc Thần. Cô ta kêu Vân Khải nhìn rõ kẻ đứng trước mặt mới là Mạc Thần, người chơi đùa hại anh tán ra bại sản. Bạch Lê thật liền hỏi Vân Khải còn nhớ kỷ niệm ở sông Phát Tài không? Anh từng hứa sẽ kiếm nhiều tiền để vợ trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất. Vân Khải khẳng định người trước mặt là Bạch Lê, còn người đằng sau mới là Mạc Thần. Anh ta nổi điên không biết đâu là thật đâu là giả, cứ thế đánh đuổi Mạc Thần. Vân Khải nói sẽ trả thù con đàn bà độc ác này. Toju cản Vân Khải lại. Bạch Lê nhắc Vân Khải rằng những chuyện này chính là quả báo mà anh ta tự mình chuốc. Vân Khải sợ hãi vì nhìn ra Bạch Lê. Nữ chính quyết định cho Mạc Thần cơ hội biến mất khỏi cuộc sống của mình, không gây thù hằn với nhau nữa. Thế nhưng cô ta cười điên dại, khẳng định sẽ có ngày lôi cô xuống bùn. Cô ta kêu Bạch Lê hãy nói lời tạm biệt với cơ thể của mình đi. Bạch Lê vội đỡ lấy nhưng bị Mạc Thần lôi xuống sông. Toju nhảy xuống cứu đàn chị, thấy cô tỉnh lại. Toju hoảng sợ ôm chặt lấy người thương. Toju đưa Bạch Lê trở về nhà, anh đã chuẩn bị một hộp quà tặng cô. Trong đó là cặp nhẫn do anh tự làm, anh mong cặp nhẫn này sẽ kéo gần khoảng cách giữa hai người và mong rằng Bạch Lê không bỏ lỡ mình lần nữa. Ngụ ý của cặp nhẫn là dù xuất phát từ đâu thì đến cuối cùng ta sẽ gặp lại nhau. Anh đặt tên cho nó là bắt đầu từ lần gặp đầu tiên. Mạc Thần sau khi nhảy xuống sông liền hôn mê trong cơ thể của Bạch Lê. Bành Vũ vẫn luôn ở bên cô, anh nói bác sĩ báo nếu 3 tháng không tỉnh lại thì sẽ thành người thực vật. Cứ thế Bành Vũ quyết định không ra nước ngoài mà ở lại chăm sóc cho Mạc Thần. Toju cho biết mình và đàn chị đã bình thản chấp nhận số phận mà cuộc sống ban tặng cho họ. Toju đưa Bạch Lê về phòng ngủ, cô giữ anh ở lại, anh lập tức hôn cô. Bạch Lê thắc mắc không biết người mình yêu lúc hôn mình có nhìn ra Mạc Thần không. Cô lấy khăn nhẹ nhàng bịt mắt anh lại. Toju từ từ cảm nhận tình cảm của đàn chị mình. Sau đó họ cùng nhau mặn nồng cả đêm. Toju biết ý nghĩa của nhẫn là buộc hai người lại với nhau, nhưng anh không muốn giam cầm mà trao quyền quyết định đeo hay tháo cho Bạch Lê.
Anh hy vọng Bạch Lê có thể làm điều mình muốn và anh sẽ mãi ở phía sau ủng hộ người mình yêu. Nhiều ngày sau Bạch Lê đến chúc mừng Trà Trà mở quán bar mới. Trà Trà nhắc cô rảnh thì nhớ ghé qua. Nửa năm thấm thoát thoi đưa, phóng viên phỏng vấn Tô Du mở triển lãm sau nửa năm chill. Cặp nhẫn của anh cùng người yêu thiết kế hiện được giới trẻ rất yêu thích. Bạch Lê cho biết đôi cánh trên chiếc nhẫn tượng trưng cho niềm tin, độc lập của phụ nữ. Mong các cô gái có thể yêu bản thân để tỏa sáng. Tô Du tâm sự rằng bản thân anh và người thương đã trải qua rất nhiều chuyện vui có buồn có, gian nan thử thách. Do đó mới có nhiều trải nghiệm và cùng nhau thiết kế ra sản phẩm tâm đắc này. Cùng đó là anh thông báo sắp kết hôn với người mình yêu. Mong các bạn trẻ hãy tin vào tình yêu để cùng nhau trưởng thành, cùng nhau trao những thứ chân tình nhất mà loại cảm xúc thiêng liêng ấy mang đến. Sau khi hoán đổi linh hồn, Bạch Lê mới cảm thấy cuộc sống này màu hồng khi bên cạnh người mình thương. Tô Du cảm ơn ông trời cho anh tỉnh mộng và khi mở mặt ra thì người bên cạnh vẫn là người anh yêu nhất trần đời. Cả hai cùng nhau chào đón một tương lai tươi sáng đang chờ đợi họ. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.